Dạ, cái để nghe, cái để học. Rồi cũng được. Chứ mấy con nó không nó không có thâu tiếng được hả? Dạ. Ok. Hiểu rồi. Thầy. Ủa mà sao tự nhiên mở cái mobile phone là để nhìn hả? Để nhìn thôi đúng không? Dạ không, cái mobile phone là để nghe thầy. Để nghe lạ ha. Ủa để nghe sao thầy thấy đâu, thấy nó đâu hình. Laptop nó không có nối Bluetooth được thầy ơi. Rồi thầy không biết con sao. Dạ con đang kết nối thầy. Lát hồi nó é là mệt á, tại vì hai cái để thiết bị để gần nhau là nó hay bị ré lắm á. Thử đi. Rồi có bị ré không Thảo? Bị é chắc luôn rồi á. Nếu con muốn vậy á là con phải tắt luôn cái máy tính, turn off completely cái hình điện thoại đó, tắt luôn đó thì nó mới không bị rét, không nó sẽ bị rét. Anyway, so we start. Okay, so you see, can you get what are they? Me, what are they on the picture here? Colorful ATM machines. Well, colorful ATM machine. All right. So what is the soft? Okay, what is ATM then? Quỳnh Anh, what is an ATM? Like the place to get money. Okay, so what is this soft for? Viết tắt của gì nhỉ? What is it soft for? ATM là gì? Là viết tắt của gì? Anyone know it? Toán. Chịu thầy. Chịu, ok. Chúng ta có cái cô mà trong ngân hàng á, cô giao dịch viên trong ngân hàng á, là gì biết không My Nguyễn? Thầy. Cái cô giao dịch viên trong ngân hàng á, cái cô đó gọi là tiếng Anh là gì? Bắt đầu bằng chữ gì thầy? Cho con clue đi thầy. Cho con chữ bank. T. Bank assistant. No, thầy. bank T. Bank teller. Bank teller. Ok, là cái cô giao dịch viên trong ngân hàng. Vậy thì đây là cái máy giao dịch tự động. Mời bạn Hải. ATMs, đây là máy giao dịch tự động. So, it is sort of, it is an abbreviation of Automatic teller machine. Ok, chúng ta Right. automatic telling machine. Right, ATM, đó là ATM. Có đó, tôi vừa bật record đó. Được chưa? Đó, nhắc trên đây người ta mới thấy được, hiểu không? Rồi, bấm thêm này nữa cho chắc nha. Rồi, nhưng mà bây giờ thầy có một cái câu thành ngữ tục ngữ như thế này, đó là do you agree or disagree with this one? The beauty is in the eye of the beholder. Okay, firstly, do you understand this statement first? Hà Phương, what does it mean? The beauty is in the eye of the beholder. Cái vẻ đẹp trong mắt người xem á. Có nghĩa là tùy người nhận định một cái vẻ đẹp khác nhau đúng không? Ok, so có nghĩa là mỗi người sẽ có một cái tiêu chuẩn, standards beauty differently. Okay, so we have the standard of beauty differently. So do you agree or disagree with this statement? Okay, remember to extend your answer. How? The beauty is in the eye of beholder. Đúng không? Hay là nó có một cái tiêu chuẩn? Dạ luôn. Thầy nghe không thầy? Yes. I think I agree with the statement that the beauty is the eye of the beholder, because để con suy nghĩ này.
suy nghĩ. Uh, Chơi suy nghĩ bằng because tay đi. Each people have their own standard and it cannot be the same as everyone. So for in Ví dụ so ví dụ đấy. beauty is just những ví dụ thầy. For instance, Tình nói tiếng Việt cái đó là gì? Hồi nãy thầy hiểu là different people have different standards, right? Rồi sau đó là gì nữa? yeah. Là sao thầy? Nói lại thầy. Nhưng mà ý con là đằng sau, ý đằng sau con là cái ý gì để thầy có thể hỗ trợ tiếng Anh? Dạ con chưa nghĩ ra thầy ơi. Rồi, me, how about you? Do you agree with the statement? The beauty is in the eye of beholder. So I totally agree with this statement because according to me, each people will have different standards about beauty. Some like short hair, some like long hair, and in my opinion, beautiful or ugly is just a subjective like point of view. So it just cannot be like imposed on everyone. Okay. So yeah, it depends a lot on each people and the way to think about it. In terms of, let's say, human beings, right? So we can't judge someone by their appearance because they may have like the inner beauties, right? The inner beauties. So the people may say that, okay, ugliness and beauties depends on the views of the persons, okay, who would have a connection with the persons they want to be in touch, okay. However, how about let's say things, object? Do you agree with this statement if it comes to object? Toan. Là với một món đồ nào hả thầy? Còn về món đồ thì sao? Ví dụ bạn My bạn nói con người, thầy cũng okay. I'm quite agree with her. I'm leaning toward her point of view as well. But how about objects? Is it correct in this situation? If I say, okay, I bring up an ugly drawing and I say, well, it is beautiful because according to me, I believe it's outstanding, it's artistic. So is it the same with object? In my opinion, I think it is still right for the objects. Like, just like an example, like in fashion, right? Many people will like just usual shirts, shoes, or pants, jeans. However, we can see that many famous celebrities, they usually change many different styles, okay, which so they have their unique style of fashions, right? They have the unique styles of fashion, and according to them, they look gorgeous, right? But to us, well, we can't really let's say respect that kind of beauty. Okay. Well, yeah, I'm kind of agree with that. So Winan and Mi Huyen, remember, don't judge people by their face and style, okay? Because the beauty is in the art of beholder. Nhớ chưa Quỳnh Anh? Mình không nên đánh giá những người khác qua cái cách thời trang và ăn mặc của người ta. Thì ai thấy cái kiểu fashion đó đẹp thì người ta thấy đẹp hơn thầy, còn con với mình thấy nó kỳ trời. Con với mình thì thấy nó kỳ đúng không? Ok. Đúng rồi. Right, because I used to receive complaint and feedback from some people that they can't stand the way someone dressed. Okay, but I believe something belong to objects. They should have the standards, right? Những cái gì nó thuộc về vật chất thì nó phải có standards, right? Like the ratio, they have like the optimal ratio to judge something beautiful.
So to me, if this one comes to an object, I'm kind of leaning toward to disagree with that. Okay, and I have stated my reason. Đó, đối với thầy thì thầy thấy là nếu object thì chúng ta đều có một cái tiêu chuẩn như rồi chứ nhỉ, đúng không? So these are the ATM machines, right? And another question I would like to ask here: how important is beauty in our daily lives, and why? Các bạn 30 giây suy nghĩ đi. How important is beauty in our daily lives, and why? Cái đẹp nó quan trọng với cuộc sống của chúng ta như thế nào? Tại sao? Cái đẹp. Vậy chúng ta hãy suy nghĩ là những cái khía cạnh như là beauty in your surroundings, like your house, your furniture, like the way your room are decorated, all right? And about clothing that you dressed. Beauty may be the nature, maybe you don't have motivation to study with me because I'm ugly, right? So you should bring that into a discussion as well. The beauty of the teachers also important, right? And well, maybe your classmate trong lớp mà nhiều bạn xấu quá, học hành như thế nào, maybe. Okay, so just according to you, how important is beauty in your daily lives? Let's start with you first, Wunan. How important is beauty in your daily lives? For me, let's say beauty is a little bit essential for me. Like beauty gives me the feeling of happy, and sometimes looking at something a little bit ugly to me might make my mood like be down. Okay, so you feel depressed if you look at something ugly, weird. Why? What kind of ugliness that may cause you depressed? The standard of ugly is, it depends on each person, but for me, ugly is when like Being ugly fashion means... or it's ugly for me is something that, let's say the color isn't very unmatched, đúng không? The color is unmatched, or it is outdated, or it is really old school, right? It's really old school or outdated, so it's not suitable for a teenager like you, right? So you think it is ugly? Not only it bình tĩnh như thầy, like the old-fashioned style for teenagers like me is maybe it's suitable for someone, but not everyone. And the way they dress, the like old-fashioned style, very matter to my eyes. Like irritate your eyes, not làm ngứa mắt. Yeah. Irritate. It irritates you a lot. Nhớ nha các bạn nha, đừng làm Quỳnh Anh ngứa mắt nha. So it irritates you a lot. Okay, right. So to you. Ê, không có gì đâu. Thầy nói vậy là con ác quá à. Không có đâu có ác gì đâu, nhưng mà mình đây học từ mới để giới thiệu các bạn từ mới. Okay. So wow, good answer. So you say that maybe someone who judged ugly or maybe kind of old-fashioned and not suitable for his or her age may irritate you a lot. And when you become irritated, you might get distracted from your study, and it is really negative to you, right? Excellent. Chính xác. Đúng không? Nó cũng gây lên những cái gì đây? Rồi đó, thêm ba toàn bên nhóm làm việc Âu Việt Mỹ. Okay, là wait for me a moment. Thế nào lát bạn Toàn cũng gọi điện thoại. Dạo này mà sáng ba Toàn có bực bội gì không Toàn?
Không thầy, bình thường thầy, giờ này không cấu ai hết. Không cấu ai hết. Ok, vậy con giữ được bình tĩnh nè. Ok. Good. Rồi tự nhiên thầy bay mất chữ luôn My Nguyễn. Thầy đang nói đâu rồi My Nguyễn? Dạ, thầy đang nói cái gì mà dụng của Quỳnh Anh á thầy, xong rồi cái mới xong câu hỏi của Quỳnh Anh nữa. Okay. How about you, Hà Phương? How important is beauty in your daily lives? I think that beauty is quite important in our life. For example, I think if a person is beautiful, I think he or she will likely will have a job easier than. All right. So you would say like it may gain an H over gain the H. Okay, over cái gì đó đúng không? Có nghĩa là đạt ưu thế hơn ha. Okay. Gain the H over. So she may gain the H over her, let's say, other candidates if she applies for a job. Okay. Yeah, that's true because we are easily impressed by, okay, first encounter. I mean, appearance is really important, right? And that might set the whole situation differently. For example, if you go to a job interview and you dress nicely, professionally, you somehow get a really decent body with beautiful face, okay, then you might gain the edge over others candidates who apply for the same position, especially for the position who have to communicate with a client, let's say like the front office. Come on, okay, I agree with you. So the next one, nãy giờ chúng ta nói rất nhiều thứ rồi. Vậy Thảo, do you think it is important to make everyday objects like ATMs look attractive? Hay là beauty? Yeah, okay, go. As we all know, beauty plays an important role in our daily life, as well as with objects. So I think it's important to object because with everyday objects, when it look beauty, it can be more attractive and attract everyone to have their motivation to use the things like items buy a thing that look beauty than the uglier. All right, good. Okay, so they may encourage or stimulate the economy, especially with the ATM machines. It will boost up the transactions because people will find attractive to go and withdraw their money, or maybe they might use the machines more than their uses. Okay, yeah, good, right. Nhưng mà đó là bài mở đầu thôi, bởi vì chúng ta sẽ chuẩn bị nghe những cái gì hồi nãy chúng ta vừa mới nói, đúng không? Chủ đề của cái module số 2 này đó là feelings, cái cảm xúc của mình, đúng không? Vậy thì bây giờ cảm xúc của mình hôm nay, cảm xúc của mình đối với những cái beautiful thing. Và cái chủ điểm đầu tiên chúng ta sẽ nghe đó là use word tracks to understand the main idea. Ok. Rồi cái vocab này để ở dưới. Cái chủ điểm đầu tiên đó sẽ là use word tracks to understand the main idea. Tức là trong lúc chúng ta nghe, chúng ta sẽ nghe những cái từ người ta nhấn mạnh hơn. Right. And by that, it means you can get the main ideas by listening closely to those tracked words. Được chưa? Vậy thì bây giờ người ta sẽ có một cái trò như vậy nè. Là các bạn sẽ nghe một cái câu bị bỏ trống. Đúng không? Ok. They only tracked word. Người ta chỉ they only mention tracked word. And at the end, you have to get what does the speaker think is beautiful,
And why do he think it is important? Được chưa? Có nghĩa là các bạn chỉ nghe những cái stretch word thôi. The order has been cut. But can you still answer the questions? What does the speaker think beautiful? Okay. Cái ông người nói này, ông sẽ nghĩ cái gì đẹp? And why do you think it's important? Và tại sao ông ta lại nghĩ cái điều này quan trọng? Okay, so here we go. Chúng ta mình nghe nha. You are now muted. Beauty's all around. One thing really enjoy looking. Rainbow. Lovely. Just had rain. Suddenly, rainbow appears horizon. Don't need gold. And rainbow. Rainbow is gold. Rainbow's important reminder. Something bad happens. Something good comes soon. You are now unmuted. Right, so those are the stretch words. Okay, it's quite easy that we all get number one answers right. Okay, so Hai, what does the speaker think is beautiful? The speaker think the rainbow is beautiful. Okay, so he thinks that rainbow is beautiful, right? Okay, and why do you think it is important? Me. Can you sum up what he means by telling the story of rainbow? Beautiful. Như hồi nãy ông có nói rainbow is gold. Rainbow is Kiểu gold. sao cái dạng gì đó. Sao Có nghe cái đó không? Nhưng mà có phải cái điều ông nói là cái rainbow này không nè? Nhưng mà cái điều ông muốn chốt Xong rồi ông nói là cái rainbow nó recall, nhắc cho mọi người là sau cơn mưa trở lại sáng gì đó. Okay, after the rain, it become clear, and okay, so something like after the rain, beautiful day, things like that. Okay, how about you, Thảo? Why do you think it is important? Dạ, tại vì after the rainbow, there's some good thing and there's some bad thing. After the rainbow, good thing and bad thing. Okay, so each of you would have different answer. Now we listen to the whole thing to check whether our understanding is the same with the stretch word we listened before. Okay, so bây giờ chúng ta nghe coi cái hiểu của chúng ta có giống như là cái phần hồi nãy không nha. So here. You are now muted. Beauty's all around us, but there's one thing I really enjoy looking at, and that's a rainbow. It's lovely when you've just had rain, and suddenly a rainbow appears on the horizon. We don't need gold at the end of the rainbow. The rainbow is the gold. Rainbows are an important reminder that when something bad happens, something good will come soon. Đây là cái nguyên mẫu nó. You are now unmuted. Đó là cái nguyên mẫu của nó các bạn à. Okay, đó là everything. But I believe that most of you would get the answer right before he said the whole thing, right? Wunan, so can you summarize? Why did he bring up the story of rainbow? Because rainbow is an important reminder that if something bad happens, something good comes soon. Yeah, we agree with that. Okay, so the rainbow is like a reminder if something bad happened, something good eventually comes, right? However, do you know like a folklore story about if you can reach the end of a rainbow, what can you find there? Bạn có biết một cái câu chuyện cổ? We can find the pots of gold. In fact, okay, if you can reach the end of the rainbow, the folklore or legend says that you can really dig up a pot of gold.
So that's why the man mentioned that it's not gold, but like the rainbow is gold itself, right? And he eventually concludes that something bad happened, something eventually comes, because you know rainbow appears after the rain. Okay, that's why. Đó, thành ra là cái đó là cái nhấn. Khi chúng ta nghe cái nhấn thì chúng ta biết là người ta nói về thông tin quan trọng. Okay, the next game I have like words with blank here. We listened, and after each one I want you to write down everything, okay, to the sentence. Đây người ta chỉ đưa mình những cái từ để chấm là những từ không có stretch ha. Bạn nghe từng câu và sau từng câu các bạn viết lại nguyên câu dùm cho thầy vào cái public chat ha. Okay, you go. We go one by one then. You are now muted. 1. This morning, I saw a lovely sunrise. You are now unmuted. Go. Đánh một tay Minh Nguyễn nha. Buồn quá thầy. Đánh một tay thiệt đó thầy. Okay. This morning, nhớ chấm câu giùm thầy nha. This morning I saw a lovely sunrise. Chính xác. This morning I saw a lovely sunrise. All right, next one, go. You are now muted. 2. My theory is that everyone loves nature. You are now unmuted. Đó ông Thảo nha. Everyone my love, không có ants. Everyone loves nature. Chính xác. My theory is that everyone loves nature. Ok. Quỳnh Anh đúng không? Natural luôn ha. Loves natural. Love mà loves natural. Con ghi nhanh, con ghi lộn. Ok, nature. Danh từ, sao mà tính từ ở đây được? Ok, next one. You are now muted. 3. For me, the view of Earth from space is beautiful. You are now unmuted. Go. Good. For me, the view of Earth from space is beautiful. Good. From space, not is space. From space nha toàn nha. Is beautiful. Trời gì vậy? Từ toàn nay bị chết nên là sai trái quá. Okay. Next one, guys. Okay, next one. You are now muted. 4. We know that people see beauty differently. Okay. You are now unmuted. We know. Go. Oh, good. Okay. All right. Next, the last one. You are now muted. 5. It's worrying that people don't spend enough time outside.
You are now unmuted. Thật đáng lo ngại. Okay. Worrying that people don't spend enough time outside. Chính xác, it's worrying that people don't spend enough time outside. Right, good. Các bạn nghe dictation cũng khá tốt đó ha. Ok, nên hôm nay là listening sẽ rất là nhanh nha Quỳnh Anh nha. Các bạn nghe. Ê, mọi người làm chậm chậm thôi được không? Cái gì vậy? Ủa gì vậy? Tốc độ như vậy là đúng rồi. Kêu các bạn làm chậm chậm là sao? Ok. Rồi, bây giờ hôm nay thầy sẽ giới thiệu các bạn một cái loại bài. Nó cũng không mới mẻ gì cả, nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ đi chi tiết cái chiến thuật dành cho nó. Ok. So, loại bài, nhìn vô. Loại bài này là loại bài gì Quỳnh Anh? Nhìn vô cái hình là phải biết. So, Yeah, multiple choice. Multiple choice, right? Multiple choice. So we get the definition of it first. But let's write up here strategy for multiple choice questions. Okay, obviously it is listening, right? The strategy for listening. First, let's get the definition. So, right here, we know it is multiple choice because you see here a stem or a question. And those A, B, C would be called answers or options. So our task, we have to select one of these, okay, according to the audio or the listening. Được chưa? Đây là loại bài multiple choice, đúng không? Vậy thì chắc chắn là người ta sẽ có một cái câu hỏi, a questions, hoặc là người ta gọi là stem. Tức là ở đây có lúc nó không phải là câu hỏi, nhưng mà nó là một cái kiểu chừa trống như vậy nè. According to Japanese research, gì đó, right? Và đằng sau nó following it would be options, okay? Là những A, B, C là options, hoặc là người ta có thể gọi là answers, đúng không? Vậy thì nhiệm vụ chúng ta là we have to select one of these when we listen. But it depends because sometimes you have to select two. In that case, you will be given 4 to 5 options. I believe 5 options. Then you select 2 out of them. That's why it is suggested that you read the instruction carefully. Okay, so let's say if they say choose the correct letter, like this one, then you select only one. But sometimes they say select 2 answers or 2 out of 5 answers, then you have to select according to the instruction of the listening. Ok, nhớ điều đó. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ xây dựng cái chiến thuật. Thì lát nữa các bạn về nhà thì đây cái phần là người ta tóm lại cho mình kiểu dài dòng. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ figure out by doing the exercises. Ok, chúng ta sẽ figure out ra cái strategy qua những cái bài tập nhỏ nhỏ này. Vậy thì cái strategy lúc nào trong listening thầy cũng dặn các bạn là nó có nó có 3 phases, thật ra có 3 phases lận. Nhưng mà cái phase số 3 nó giống, loại bài nó cũng giống nhau hết, nên thành ra là mỗi cái chiến thuật thầy chỉ đề cập tới hai cái two phases thôi, đó là before listening and during listening. Tức có nghĩa là trước khi nghe mình cần làm cái gì, rồi trong khi nghe mình cần làm cái gì để mà mình linh động hơn, để mà mình bắt kịp, có thể là để mình không có để mình tối ưu hóa cái điểm số của mình trong cái phần bài nghe của loại bài này. Okay, chẳng hạn. Rồi vậy chắc chắn là okay, so for this one I have to according to Japanese research. Theo một cái nghiên cứu của Nhật. Cái động tác đó là thầy vừa làm gì đó bạn My? Đọc đề hết thầy, mình hiểu. Đề.
cái đọc đề nào không phải đọc cái câu hỏi. Đọc cái câu hỏi rồi, cái trên mới đọc đề nha. Ok, cái đọc đề là để cái tiên quyết đầu tiên đây là read instruction carefully. Trong cái trường hợp mà nãy người ta kêu chọn 2 chọn 1 gì đó. Okay, so I would write up here, read the instruction carefully. Tức là cái chuyện đọc đề là các bạn sẽ phải đọc lúc nào cũng phải đọc kỹ rồi. Nhưng mà ở đây bạn My vừa đề cập chúng ta biết đó là chúng ta phải đọc cái phần câu hỏi và hiểu nó. Ok, so we have to understand the questions. Okay, by reading it or do whatever you want to, but you have to understand the questions. I don't think that we have enough time to underline the keywords here because we have many options, and I think with the option it is essential to really highlight it, things like A, choose objects, more attractive. B là gì? B là gì? Mời Hà Phương. B thầy sẽ chọn những từ gì? Little interest. Okay, little interest, đúng không? Little interest. What next? Interest. Design of products, đúng không? Design product. Vậy các bạn thấy là cái bước của thầy với lại Hà Phương vừa làm đó là gì Toàn? What do we do? What did we do? We underline keywords. All right. Read the option. Okay, so you read the option, understand it, and then you select the keywords of the options. Okay. So read over the options, and then you highlight, underline. Hình như giờ hết cho mang bút highlight rồi, nên bây giờ underline thôi. Underline keywords from options. Lát nữa nó sẽ có nhiều chiêu trong này ha, nhưng mà chúng ta có nhớ tới keywords đi. Nhưng mà mốt các bạn lăn lên rồi các bạn sẽ thấy là trong những cái option nó có những cái keywords nào nó set things differently, or they may trap you with that keywords, so you may highlight it as well, or you have to circle it. It depends on your strategy. Okay, so that is the two really essential steps before even listen to. And I think that would be consumed 30 to 40 seconds of you already. Và dĩ nhiên ở đây người ta đặt câu hỏi là underline keywords, what is the topic of the talk you will hear. Dĩ nhiên là khi nãy mình đọc cái câu hỏi đó rồi thì mình sẽ biết cái topic of the talk mình sẽ nghe là gì hả bạn Thanh Hải? What is the topic of the talk you are going to hear? Dạ là cái research gì đó của Nhật Bản. Nhưng mà bây giờ nếu mà if we have to go a little bit more precise, vậy thì cái topic ở đây chỉ là Japanese research, or what kind of research can you predict it based on the options which are given? It's talk about some design, I think so. Some attractive things of the products, right? Okay, yeah, okay. Đó các bạn thấy không? Có nghĩa là khi mà mình understand the questions and you read over the options, you may con chó nào quá. Okay, speculate. Tức là dự đoán, hoặc là dự đoán ra, speculate the topic and you are going to listen. Okay, what's happened here? Okay. Nhưng mà cái vấn đề quan trọng ở đây là chúng ta hồi nãy ta vừa phân tích A rồi đúng không? Cái A chúng ta hiểu là cái Japanese research này thì cái A nó là gì Quỳnh Anh nhỉ? Cái lựa chọn A dựa vào cái according to Japanese research thì A người ta sẽ chọn gì? We choose to use objects which are more attractive. Kiểu đúng rồi, là người ta sẽ chọn những loại vật nhìn nó hấp dẫn hơn. Okay. Rồi còn hồi nãy như B của bạn Hà Phương nói thì chúng ta có rất là have little interest in the design of the product, là không có hứng thú nhiều với cái thiết kế của đồ vật. So
đưa cái gì cũng có thể xài được. Chắc là listening này 1 tiếng của Đăng ha. Rồi C. Rồi C chúng ta cũng phải tìm từ khóa luôn, đúng không? Thầy ơi, câu hiểu thì nói lại được không thầy? đừng có giở trò. Câu hiểu phần này. Đừng có giở trò ở đây. Ok, đừng có giở trò ở đây. Rồi, C. We find attractive things less difficult to operate. Cái C này thì mình hiểu nó là chúng ta thấy những cái gì đó mà hấp dẫn, đẹp đẽ hơn thì nó khó hơn để vận hành. Vậy thì cái từ what are my keywords here? My Huyễn. Yeah, attractive things với lại less difficult operate. Okay, less difficult operate. Okay, attractive things equal to less difficult to operate. Rồi đó là cái bước before listening, that what all you have to do. Then, okay. So now you're going to listen to the first part of a talk. Which will signal that you are going to hear about Japanese research, and are they trust? Rồi các bạn sẽ nghe một cái phần đầu của cái câu hỏi hồi nãy nha. Nhưng mà phải tìm ra cho thầy cái từ nào nó hiệu lệnh cho mình trong bài nghe sắp tới nữa ha. Nó hiệu lệnh cho mình là mình chuẩn bị nghe một cái gì đó về cái cuộc thí nghiệm, cái cuộc cái research của những người Nhật này. Ok, và những từ này nó có được stretch hay không. Ok, so now listen. Chưa trả lời câu hỏi gì ở trên nha, nó phần đầu người ta giới thiệu vô thôi, cái introduction vô thôi, và lắng nghe những cái từ nào á, nó signal cho mình biết là mình chuẩn bị nghe về một cái Japanese research. Ok. You are now muted. I'm going to talk today about the importance of beauty in our everyday lives. Not long ago, an interesting study showed how beauty can change our everyday experiences as human beings. 2 researchers in Japan conducted a study to test the relationship between the aesthetics of an object, that's how pretty or nice something looks, and how easy it is to use that object. You are now unmuted. Right. Rõ ràng. Alright, so chúng ta đã biết rồi, đây là Japanese research. And what are the word signal that you're going to hear about the research, and what are the information that you can get from it according to the threat word? Toan. So the topic is about the importance of beauty, and then we will know that the research is about the relationship between the like how pretty and nice an object and how easy we can cooperate with it. Okay, so thay vì ở trong bài người ta nói là research thì ở trong cái phần nghe mình thấy cái chữ gì nó được thay thế để cho mình biết là mình sắp sửa nghe cái Japanese research này. Mời bạn Thảo, bạn nghe được không? Dạ, chữ study này. Đúng rồi, nhưng mà rõ ràng hơn là conducted a study, đúng không? 2 researchers in Japan conducted a study. Ok. Rồi, vậy thì ngoài ở đây có cái từ stress là conducted a study. Vậy thì trong lúc mà chúng ta nghe, đúng không, thì chúng ta sẽ verify lại cái topic phía trên, nhưng mà chúng ta thấy là những cái từ khóa mà chúng ta nhận diện phía trên á, nó có thể bị gì nhờ Hà Phương nhỉ? Paraphrase. Paraphrase, right? Okay. So there's one important thing that you have to pay attention. That would be your topic. Topic words may be paraphrased when you listen. Right. And obviously they are stressed, and you have to identify the synonyms and paraphrasing. Rồi bây giờ nãy mình đã nghe rồi, nhưng mà khi người ta dẫn đề vô thì mình thấy là ngoài cái việc ngoài cái việc chúng ta phải
Okay, listen to the chat word. Ngoài cái việc chúng ta phải understand the synonyms, thì chúng ta còn nghe được cái việc là những nhà khoa học này hồi nãy chúng ta nghe đúng không? Là conduct một cái research nhưng để tìm ra cái liên quan gì nhỉ, cái relationship của hồi nãy như bạn Toàn nói ha, the beauty, the beauty of the product and how to how difficult or easy it is to use the product. Okay, nghĩa là cái sự liên quan giữa cái đẹp và cái cách vận hành, cái sự dễ dàng vận hành của một cái món đồ ha. Okay, so if you have to listen again, You are now muted. To test the relationship between the aesthetics of an object, that's how pretty or nice something looks, You are now nhưng mà unmuted. thay vì chữ beauty thì bây giờ mình có cái chữ gì nó bằng nghĩa với lại mang tính chất đẹp mà hôm bữa thầy cũng đã nói rồi, mời bạn My nhớ không? Mang tính nghệ thuật, mang tính đẹp. Aesthetics, đúng rồi, ok. Aesthetics. Hôm nay đang chơi Halloween đúng không? Thấy nó, này mấy em. Ngày nào nó cũng chơi Halloween. Ngày nào cũng chơi Halloween đó hả? Ok, aesthetics, ok. Đó. You are now muted. Okay, so here. that's how study to test the relationship between the aesthetics of an object, that's how pretty or nice something looks, and how easy it is to use that object. Rồi. You are now unmuted. Chúng ta đã nghe được phần đầu và chúng ta đã làm quen được. Ok, vậy chúng ta cái đó tức là nó sẽ dẫn mình tới khi mà trong mình lúc mình nghe, khi mình nghe đó là mình biết là nó tới câu hỏi này rồi. Thì trong lúc nghe chúng ta sẽ nhớ là đôi khi mình sẽ bị gọi là bị lố. Thì bị lố thì chắc chắn là mình sẽ không bao giờ mình dòng lại được, đúng không? Nên thành ra là chúng ta phải có một cái hint, một cái tips and tricks here. Tức là lỡ đi qua rồi thì thôi, đúng không? Vì dĩ nhiên là questions are in order. Theo tự, bài nghe lúc nào cũng theo tự các bạn, cứ theo tự đánh số hết, nó không bao giờ nó challenge mình bằng những cái gọi là đọc địa kiểu như là xáo trộn vị trí cả. Questions are in order. Nên thành ra là if you missed a questions thì skip it. Later quay lại đánh bừa. Nhưng mà nếu mà các bạn miss nó, tức là khi mà mình nghe qua một cái chủ đề thứ hai, chủ đề liên quan đến câu hỏi thứ hai á, thì mình chắc chắn mà mình miss cái số 1 rồi đó thì forget about it. You have no chance to listen to it again. Let's move on. Try the next questions. Don't worry. You can always try your luck. Later on. Nhưng mà nếu qua rồi thì thôi, đừng có nối tiếc gì nữa. Rồi vậy thì bây giờ chúng ta sẽ nghe phần tiếp theo và các bạn thử sẽ lựa chọn cho thầy coi là A, B, C. A, B, C. Rồi, nên mọi thứ sẽ qua rất là nhanh thôi ha, Quỳnh Anh ha. You are now muted. For example, the researchers asked people to use an ATM. You know, the machine which lets you take money out of the bank. And then asked them how easy or difficult it was to use that machine. The results showed that research participants gave the nicer-looking machines a higher usability score, even though there was no difference in how the machine actually functioned. The only difference was its design. You are now unmuted. Guys, so if you have to choose A, B, C, let's see what would be your answer. Trời ơi, trả lời đúng hết, chắc khỏi cần nghe luôn.
Ok, good. Thầy ơi, con nghe được cho nghe lại đi thầy. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm xem là bây giờ chúng ta phải xây dựng từ cái này, chúng ta phải xây dựng ra một cái chiến thuật để chúng ta coi là trong cái lúc nghe chúng ta phải làm cái gì, đúng không? Phía trên topic words là nó paraphrase, là chúng ta biết được từ đây, chúng ta biết được là ok, the questions, đúng không? Ok, và sau khi dò tới cái question thì người ta sẽ sử dụng những cái options này như thế nào, người ta sẽ sử dụng những cái answer này như thế nào. Thì tại sao các bạn chọn lại được B? Thì bây giờ thầy sẽ đi lại và các bạn thử nghe lại dùm cho thầy ha. Đó là tại vì lúc có một số thầy thấy là thầy cũng nghe cái chữ attractive ở đây nè, đúng không? Cũng thấy là objects, rồi thầy cũng thấy là design gì đó, nhưng mà tại sao A and B lại không đúng mà là C mới là đúng? Okay, so now you have to explain to me why. You are now muted. For example, the researchers asked people to use an ATM. You know, the machine which lets you take money out of the bank. And then asked them how easy or difficult it was to use that machine. The results showed that research participants gave the nicer-looking machines a higher usability score. You are now unmuted. All right. Bây giờ người ta có dùng cái chữ attractive nữa không, mà thầy nghe thành chữ gì vậy bạn Mỹ Nguyễn? Nicer looking machine. Ok, thì rõ ràng là chúng ta thấy là những cái từ khóa của trong đây nó cũng sẽ được paraphrase, đúng không? Ok, so trong phần multiple choice thì các options may be used as detractor. Tức là những cái option nào không đúng nó sẽ được dùng như là detractors. Ok, vì trong đây có thể là có một bạn nghe là attractive, đúng không? Ok, tức là nicer looking, thì người ta mới cho cái điểm của cái nicer looking ATM machine một cái điểm sử dụng cao hơn. Ok, điểm sử dụng cao hơn ở trong đó bài từ vựng nó dùng chữ gì vậy Toàn nhỉ? Higher. Cái gì higher usability gì đó, đúng không? Usability score, đúng không? Higher usability score, nó cho cái điểm cao hơn. Vậy thì bây giờ we choose to use objects which are more attractive. Thảo, nếu mà dựa vào cái thông tin nghe đó mình có trả lời được A không ạ? Dạ có thầy. Có đúng không? Ok, có, nhưng mà rõ ràng là cái bài này hết chưa? Dạ chưa. Ok, hết chưa đúng không? Ok, vậy chúng ta we have to continue carry on with the listening. Rồi, tiếp tục. Đó này theo yêu cầu của bạn Quỳnh Anh, đúng không Quỳnh Anh? Mình đi đúng rồi thầy. Vậy đúng không? Ok, để mà mình hiểu sâu về cái bài listening này, đúng không? Đúng rồi thầy, mình học cái gì là mình phải học tới tận gốc rễ của nó. Rồi, ok. You are now muted. Even though there was no difference in how the machine actually functioned. You are now unmuted. So they mentioned something about although there is no difference. What is the comparison object here, Quỳnh Anh? Yeah, there's no difference. Nhưng mà nó so sánh với cái gì? With the normal looking, cái ugly looking machine, đúng không? Yeah. Okay, and the function is no different too. Đúng không? Right. Nhưng mà hồi nãy bạn Thảo nói là cái thông tin này mình trả lời được A rồi, nhưng mà bây giờ tới đây thì mình có trả lời được A không? Nhưng mà nếu với thông tin phía trên đó là thầy cũng chưa trả lời được A nữa, tại vì có chữ gì nè. Hồi nãy cái chữ gì mà thầy hỏi bạn Toàn là cái higher usability score, tức là gì nhỉ? Higher usability score là gì bạn Thảo nhỉ?
Hello Thảo. Higher usability. Dạ là cái điểm sử dụng cao hơn thầy. Cái điểm sử dụng cao hơn. Vậy thì bây giờ cái A này tại sao nó sai? Tại vì nó là người ta có nói tới cái gì? Cái tính khả dụng, cái tính sử dụng đó, đúng không? Ok, có nghĩa là dễ sử dụng hay không á. Alright. Thì cái A nó không có nói tới, mà nó chỉ nói là we choose to use objects which are more attractive. Tức là nó không có comparison, nó không có compare with another object, và nó cũng không có cái usability. Vậy cái thông tin số A, cái thông tin của A nè, thầy thấy là wow, I can't choose it. Ok. Rồi, nhưng mà rõ ràng là tới đây là mình có thể mình kết được, nếu mà mình nhìn kỹ một chút á, là You are now kết muted. hợp với okay, so here. The only difference was its design. You are now unmuted. Vậy cái design ở đây rõ ràng là câu C là không, câu B là không đúng rồi, đúng không? We have little interest in the design of the product. Nó chỉ bẫy mình bằng chữ design này thôi, nên là câu B cũng không đúng. Nhưng mà khi chúng ta mới kết hợp của cái phần là we find attractive thing less difficult to operate. Thì cái chữ operate đây á, nó là paraphrase của cái usability score, đúng không? And we have attractive things, thì hồi nãy chúng ta nói rồi, cái attractive things nó sẽ là cái aesthetics hoặc là cái nicer looking machine, nó được paraphrase rồi, đúng không? Vậy thì bây giờ để mà during listening á, thì ok, where is it? Để này trên đây ha, during listening thì thầy nói là option may be used at detractors, đúng không? Nếu trong trường hợp option được sử dụng như detractor á, thì bạn có thể eliminate it. Đối với những cái bài dài thì mình có thể eliminate it. Và rõ ràng nếu mình eliminate them mới đúng ha, nhiều cái mà eliminate them thì nó sẽ chừa lại cho mình cái correct answer. Nhưng mà cái correct answer trong trường hợp này nó phải sao nhỉ? Cái correct answer của thầy á, như hồi nãy thầy nói, nó phải bao gồm tất cả những cái nghĩa mà nó được nói tới. Ví dụ như hồi nãy chúng ta tìm thấy được paraphrase của attractive things, đó là nice looking machine. Okay, and operate tức là difficult to operate tức là usability score, đúng không? Higher usability score. Và cái C này chẳng qua nó nói ngược lại thôi, attractive things less difficult to operate. Right, ok, vậy thì cái số tiếp theo là correct answer thì you must, okay, you have to, okay, listen to all the paraphrase information, not partly, không chỉ là từng phần ha, ok, không được partly. Ok, đó là những cái chiến thuật mà qua cái bài nhỏ nhỏ này chúng ta có thể thấy được. Nói chung là cũng khá là dễ dàng thôi. Nhưng right now we try with a lengthier one. Okay, a lengthier one. Now we try with a lengthier one. Cái này sẽ gồm 5 câu hỏi các bạn ha. Ok, thầy nghĩ các bạn lấy cái giấy ra để mà mình làm thì nó sẽ dễ hơn. Ok. Có giấy bút và sẵn đó chưa? Everyone. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi phân tích cái câu số 1 trước ha. Number 1. And then for 2, 3, 4, 5, I will leave you to work out your own. Rồi, number 1. Don Norman says, good looking objects. Okay. Rồi, Don Norman says good looking objects. Tức là ở đây chúng ta sẽ chuẩn bị nghe cái chủ đề gì vậy Toan? Về good looking object. Good looking objects. Nhưng mà rõ ràng là một cái từ khóa ở đây nữa là chúng ta sẽ phải nghe, đó là phải có Don Norman, đúng không? Đây một cái tên riêng. Chắc chắn là người ta không thể paraphrase rồi. Mình tận dụng cái này để mình có thể là lát mình nghe dễ dàng hơn. Good looking objects, right? Rồi next step là I have to analyze the options. Option A, none. What does it mean by cause a reduction in feelings of anxiety? Kiểu giảm cái cảm giác ý là khó chịu hả? Kiểu như giống như stress đó, cái căng thẳng bực dọc đó, anxiety. Cause a reduction in feelings of anxiety. So, keywords ở đây là gì của anh nhỉ?
Yeah, reduction với lại anxiety. Okay, reduction anxiety. All right. Thảo, B, can you do the same? Help us to understand B and select the keywords. Dạ, là nhắc nhở về những thứ đó trong cuộc sống. Những thứ đó là những thứ gì? Những cái thứ quyến rũ sexy thầy. Quyến rũ sexy đúng không? Rồi, những cái thứ quyến rũ sexy trong đời sống của chúng ta đúng không? Ok, rồi từ khóa đâu? Dạ là remind adjective với lại in our life. Our life. Remind chatty things our lives. Ok, ở đây lives được rồi. Ok, remind chatty things life. And Hà Phương, can you help that with C? Không nghe gì hết Hà Phương này. Something wrong with your mobile phone? I think you have to refresh this. Chắc Hà Phương đang giúp Mùi ăn câu già. Ok. Mỹ Nguyễn. Dạ thầy. Đang chơi Halloween vui. Dạ. Vui lắm thầy. Có hóa trang gì bên đó không? Ok, rồi. C. Giờ con nói keyword đúng không thầy? Cho các bạn hiểu, tự nhiên là the result of civil design tức là gì ạ? Nó là cái kết quả của sự những cái thiết kế đơn giản. Đúng không? Ok, so the keywords are result với lại simple design. Right, result and simple design. Rồi, vậy thì I leave you 40 seconds in order to do the same thing with number 2, 3, 4, and 5. Okay, let's go. All right. Bây giờ chúng ta nghe. Các bạn trả lời hết ra ha. Ok, là lát chúng ta sẽ quay ngược lại để chúng ta giải quyết từng câu. Bây giờ chúng ta sẽ nghe một lượt luôn, trả lời hết 5 câu các bạn ha. Ok, so You are now muted. You will hear a talk. You will hear a talk about beauty in our everyday lives. First, you have some time to look at questions 1 to 5. Use that today about the importance of beauty in our everyday lives. Not long ago, an interesting study showed how beauty can change our everyday experiences as human beings. 2 researchers in Japan conducted a study to test the relationship between the aesthetics of an object, that's how pretty or nice something looks, and how easy it is to use that object.
For example, the researchers asked people to use an ATM. You know, the machine which lets you take money out of the bank. And then asked them how easy or difficult it was to use that machine. The results showed that research participants gave the nicer-looking machines a higher usability score, even though there was no difference in how the machine actually functioned. The only difference was its design. Author Don Norman has written a lot about the design of everyday objects. And he has a theory about the results of the research in Japan. He believes beautiful things change a person's emotions in a positive way, making you feel happy and less stressed. Of course, most things do seem easier when you're happier and less stressed. Machines seem clearer and simpler, for example. So the conclusion is that things are easier to use when they are beautiful. Ugly things are less pleasing and annoy you more. They raise your stress levels and generally make your day more difficult. Now, since most of us will not design ATMs in the future, you might wonder why I'm talking about this. Well, it's simple. We can all reduce our stress levels and ability to do things by having beauty around us. You don't have to purchase a new home or a new car. No, there are many ways to notice and include more beauty in everyday life that costs very little, and I'd like to share some of these ideas with you. Firstly, it's a good idea to pay attention to beauty. It's all around us every day. The fields are incredibly green right now. This morning, I noticed white snow on the nearby hills and the plum and cherry trees which were starting to blossom on some streets. The air was clear and the light was pretty, and the clouds were constantly changing as they moved across the hills. We shouldn't only look far away to experience beauty, though. Look at things up close, too. Look carefully at the wood on your table, or the smile of someone you're close to, for example. Another thing we can do is add beauty to our personal spaces. We can buy flowers once a week or buy a plant like an orchid, which flowers for several months a year. We can print images that we like and put them up around our house. And we can keep our homes looking tidy. But remember that beauty isn't just a visual thing. Playing beautiful music can also make you feel good. Touching silk, smelling freshly cut grass, or tasting a lovely piece of fruit. They're all examples of beauty. Now, most of us go online daily, so we should think about making our computer more beautiful. Change the wallpaper to a picture you took of your favorite place, for example, or a slideshow of pretty images. Visit websites where you can see amazing photos of nature. And try to take a mental vacation at least once a day. By this, I mean closing your eyes and visiting a place you choose which looks and feels beautiful and relaxing to you. Even if you're sitting somewhere that's ugly, you can enjoy beauty anytime by using your imagination. As writer Evelyn Underhill said, because we don't pay attention, we miss 1,000 lovely things each day. I think it's great that research now tells us that beautiful things are important to our everyday lives, because people who hear about the research might start to make an effort to see them. So let's try to add a little beauty to our lives and the lives of those around us, so we feel good and less stressed. You are now unmuted. All right, guys. So
Now I want you to write down the answer from 1 to 5. Okay, just write the answer, and later I will go slowly one by one, so you don't have to worry about it. Quỳnh Anh Trần. Quan tâm nhất luôn đó. Thầy. Okay. Okay. Nãy Hà Phương bị rớt không Hà Phương? Dạ. Okay. Thanh Hải. Hà Phương rớt thì có cần cho Hà Phương nghe lại không thầy? Không, nếu mình nghe lại rồi Quỳnh Anh không sao, Quỳnh Anh đừng có lo cho bạn quá nha. Tốt ha. Hôm nay Quỳnh Anh tốt ha. Alright, guys. So. Con tốt rồi mà. Rồi, ok, tốt rồi giờ. Rồi thì chúng ta đã biết rồi là cái câu nào á, khi mà chúng ta chốt cái câu trả lời của một câu á, tức là chúng ta đã nghe nó nói tới cái từ khóa của câu số 2, đúng không? Tức là chúng ta chốt câu số 1 xong rồi, thì khi nào mà chúng ta nghe từ khóa câu số 2 á, chúng ta sẽ thấy được là không có còn cái information gì để mình phải thay đổi cả. Vậy bây giờ chúng ta hãy đi lần lượt lại từng câu và giải thích tại sao cái đó lại đúng và tìm cái paraphrase của nó, okay, and things like that. You have to explain to me why did you choose such answer and why the others are incorrect. Yeah. You are now muted. You will hear a talk about you take money out of the bank. And then ask them how easy or difficult it was to use that machine. The results showed that research participants gave the nicer-looking machines a higher usability score, even though there was no difference in how the machine actually functioned. The only difference was its design. Author Don Norman has written a lot about the design of everyday objects, and he has a theory about the results of the research in Japan. He believes beautiful things change a person's emotions in a positive way, making you feel happy and less stressed. You are now unmuted. Okay. Hi. So what paraphrasings and which answer? Hồi nãy nếu mà thầy nghe đây, thầy thấy nghe chứ Don Norman rồi đúng không? Don Norman xong rồi. Khoan để thầy chỉnh kiểu này nha, cái nãy giờ cứ phải bấm tắt cái microphone này nó hơi bực bội. So rồi, hồi nãy các bạn nghe rõ ràng là Don Norman đúng không? Rồi sau đó hồi nãy mình nghe ông này ông nói gì nhỉ? Đó là nó ảnh hưởng tới cái cảm xúc của chúng ta đúng không? Okay, so say like beautiful things affect our cảm xúc là gì hả? Thú thật với thầy là hồi nãy con không có nghe. Okay. Lại là bạn của Quỳnh Anh nữa à? Nghe lại đi thầy, cho bạn đó gọi là hiểu trước khi mà thầy giải thích thầy. Đúng rồi. Okay. Thầy nói là hôm nay phe con hơi bị nhiều ha. Ok, phe con hơi bị nhiều đấy. Good job. Author Don Norman has written a lot about the design of everyday objects,
and he has a theory about the results of the research in Japan. He believes beautiful things change a person's emotions in a positive way. Beautiful things. Change emotions in a positive way. Đúng không? Thì lúc này nếu mà thầy dò ở đây thì thầy thấy là wow, okay, I'm paying attention to A, đúng không? Bởi vì cái gọi là emotional và positive, tức là vui vẻ thì nó ngược với anxiety rồi, đúng không? And reduction. And I only need to have like some other confirmation before I can select A. Vậy bạn tiếp theo là bạn Thảo, nghe dùm thầy thông tin tiếp theo nha. Making you feel happy and less stressed. Yep. Thảo. Dạ thú thật với thầy là hai con của Thảo mới nghe. Dạ là happy and less stress thầy. Ok, happy and less stress. Chơi cái chiêu này hoài là không có được nha. Ok. Rồi happy and less stress. Đó nên là tôi thấy là ok, cause a reduction in feeling of anxiety. Lúc này thầy chọn chắc được A rồi đúng không? Nếu mà chẳng may nó có một cái số BC gì đó thì chúng ta cũng cứ thử dò lại xem, mà nếu nó sai thì chúng ta đừng có chọn nó, hay là nó không có thay đổi thì câu A thì không chọn nó. Rồi Hà Phương rớt đúng không? Rồi này thiên thời địa lợi cho Quỳnh Anh. Rồi, hôm nay phòng nghe rõ ha, không có bị gì ha Quỳnh Anh ha. Thầy nói vậy tí nữa nó giật liền cho thầy coi nè. Đúng rồi, ok. Không nên giỡn mặt với nó. Rồi như chúng ta thấy đó là cái câu số 1. Rồi để nghe xem sao, phía sau nữa nào. Of course, most things do seem easier when you're happier and less stressed. Machines seem clearer and simpler, for example. So the chỗ này rõ ràng nó đâu có liên quan gì tới cái chữ simple design đâu đúng không My? Dạ thú thật với thầy là con có nghe. Có nghe đúng không? Ok, nhưng mà nó nói gì nhỉ? Cái simple machine gì đúng không? Nó đâu phải là simple design đúng không? Ok. Cái chỗ này nó chỉ lừa được bạn nào mà nghe kém quá thôi đúng không? Okay, but there's nothing here that may messed up us with B or C. conclusion is that things are easier to use when they are beautiful. Ugly things are less pleasing and annoy you more. They raise your stress levels and generally make your day more difficult. Now, since most of us will not design ATMs in the future, you might wonder why I'm talking about this. Well, it's simple. We can all reduce our stress levels and ability to do things by having. Ok, rồi người ta vừa mới paraphrase cái lower our stress level bằng cái gì vậy Quỳnh Anh? Dạ, hình như là reduce stress level. Stress level. Vậy thì immediately we know that C is transiting into number 2, đúng không? Cô ta qua câu số 2 rồi đúng không? Câu số 1 là xong, chúng ta chốt được A rồi. 1A, đúng không? Ok, 1A. Go. Tiếp tục. Kéo lên cái Beauty around us. You don't have to purchase a new. Rồi đúng rồi. Beauty, khoan, kéo lại chút nè. Now, since most of us will not design ATMs in the future, you might wonder why I'm talking about this. Well, it's simple. We can all reduce our stress levels and ability to do things by having beauty around us. You don't. Ok, rồi bây giờ beauty around us. Lúc này chọn được A chưa ha Toàn? Thấy chưa, around gì đó, chọn được A chưa? Có nghĩa là rồi. Rồi. Chưa cái chữ around thôi. Tại con cũng nhớ con cũng nhớ khúc sau là gì nữa thầy. Mình chỉ nghĩ cho nó thôi. Ok, mình chỉ nghĩ cho cái chữ A là cái beauty around us. Đúng không? Beauty around us. So mình chỉ nghĩ thôi, nhưng mà để conclude A thì thầy cần phải looking nữa thì mình thầy mới conclude được A, hiểu chưa? Nhưng mà mình ok, pay attention to A, alright.
have to purchase a new home or a new car. No, there are many ways to know. Oh, okay, a new home or new cars. Okay, new home or new cars. Okay, so Thảo, which information should I look at? Dạ, buying new items. But should I choose it? Dạ không. Why? Nãy nó kêu là not mà thầy. Nó kêu no, đúng không? Not, đúng không? Phủ định rồi. Ok, vậy thì trong trường hợp này các bạn can eliminate it. Ok, buy new items, not the answer. Good. Nói không? Thảo tốt, không có câu gì tốt. Notice and include more beauty in everyday life that costs very little. And I'd like to share some of these ideas with you. Firstly, it's a good idea to pay attention to beauty. It's all around us. Again, what, Quỳnh Anh? Yeah, pay attention to beauty. It's all around It's all around us. Okay, A, right. Okay, pay attention to beauty. It's all around us. Chọn A rồi đúng không? Okay. Nếu mà không có thông tin gì thay đổi nữa thì chúng ta phải stick with A. Every day. The fields are incredibly green right now. This morning, I noticed white snow on the... Okay, so white snow and green field is really beautiful me. So it must be C, living in the countryside, right? Am I right? Mày đâu ai? Hello, Mỹ Huyền. Thầy kêu con hả thầy? Yes. Con không nghĩ là C. C. Con không nghĩ là C. Why not? Con không biết nữa, tại con cảm giác nó chưa đủ á thầy. Tại người ta cũng không có đề cập tới cái chữ nào. Example, đúng không? Give an example Dạ, đúng rồi. of a scenery, let's say a countryside scenery, a beautiful field, a green field and white snow. Những cái gì xung quanh chúng ta thôi chứ đâu phải là sống tại miền quê, right? Nearby hills and the plum and cherry trees which were starting to blossom on some streets. The air was clear and the light was pretty and the clouds were constantly changing as they moved across the hills. We shouldn't only look far away to experience beauty though. Đó hoàn toàn bị lớp. Nãy mới khen cái mới khen mạng bước cái xong rồi lướt tới rớt lui rồi. Okay, continue. Streets. The air was clear and the light was pretty and the clouds were constantly changing as they moved across the hills. We shouldn't only look far away to experience beauty though. Oh, okay, okay. Which one she's mentioning? Hà Phương. Which question she's moving into? Question 3. Question 3. Okay, so we have finished question 2, right? And she says something like, we have different way to experience beauty. Và cô ta dùng hồi nãy cái từ gì đây nè ta? Okay. With you. Firstly, it's a good idea to pay attention to beauty. It's all around us every day. The fields are incredibly green right now. This morning, I noticed white snow on the nearby hills and the plum and cherry trees which were starting to blossom on some streets. The air was clear and the light was pretty and the clouds were constantly changing as they moved across the hills. We shouldn't only look far away to experience beauty though. Okay, we don't have to look far away to experience beauty though. Bởi vì câu số 3. Look at things up close too. Look carefully at the wood on your table or the smile of someone you're close to, for example. Okay, cô ta suggest là nhìn vào những cái gì nhỉ? Quỳnh Anh, can you give like example? Look at the... Gỗ trên bàn của bạn. Looking at the wood on your table, right? Rồi, cái nhìn thứ hai là nhìn gì Quỳnh Anh? Quan sát cái gì nữa?
Con nói thiệt là con đang hơi lát nên rồi ok, dòng lại nghe lại hai cái ví dụ cô ta vừa cho. Okay, so you are far away to experience beauty, though. Look at things up close, too. Look carefully at the wood on your table, or the smile of someone you're close to, for example. Or the smile. Quỳnh Anh. Yeah, for the smile, for example. Nụ cười của ai? Nụ cười của ai? Rồi. Someone you are close to, đúng không? Ok, nụ cười của người thân quen của bạn, đúng không? Ok. Nhưng mà chỗ này thầy tinh ý là wow, ok. Nếu mà chỗ này á có nhìn cái bàn, cái nụ cười của someone rồi gì đó là thầy thấy là wow, ruin things in our gardens, really? No, it's not a good answer, right? Simply find our home environment. Thì hai cái thông tin hồi nãy cô ta đưa ra đâu có include đâu, đúng không? So we continue. Okay. Apple. Another thing we can do is add beauty to our personal spaces. We can buy flowers once a week or buy a plant like an orchid, which... Thảo, hãy nghe gì cây cối trong rừng, không phải trong vườn nè. Okay, so can I choose A? Because I have things like buying flowers or buying like plants like orchid. Can I choose A? Dạ không. Why? Tại vì người ta kêu là weekend, ví dụ thầy example. Có nghĩa là we can add things into our surroundings, đúng không? Như là mua cây cối. Yeah. Ở đây đâu phải là grow đâu, đúng không? Thấy là chữ grow là không thấy rồi. Ok, you can buy not grow things in our garden. Ok, vậy nó không có inclusive, nó không có gọi là bao gồm hết tất cả. Ok. Và chỗ này á, nếu mà hồi nãy mình bừa đại vô C là cũng đúng rồi. Tại vì lát nữa mình tổng kết lại là đủ 5 giác quan luôn. Hồi nãy cô ta nói là look, nhìn, đúng không? Rồi sau đó là lát nữa có ngửi tùm lum tà la, right? Okay, so flowers for several months a year. We can print images that we like and put them up around our house. And we can keep our homes looking tidy. But remember that beauty is... All right. Keeping our home tidy, Toàn, is it equivalent to simplifying our home environments? Dạ không thầy. Ok, tidy là gọn gàng, đúng không? Nhưng mà simplifying our home environment, not a good answer, đúng không? Vì như thầy nói là cái nào mà nó dùng là disaster mà chúng ta có thể loại được á, thì chắc chắn nó sẽ không phải là câu trả lời đâu. Ok. Isn't just a visual thing. Months a year. We can print images that we like and put them up around our house. And we can keep our homes looking tidy. But remember that beauty isn't just a visual thing. Playing beautiful music can also make you feel good. Alright, có gì mà cô ta nói là không chỉ liên quan tới look, người ta paraphrase cái look bằng cái gì vậy mi? Visual, chính xác. Ok, thay vào đó là we can also nghe nhạc, listen to music. Rồi đó, có hai giác quan rồi đó, thì chắc chắn là cái câu C rồi, đúng không? Right. Touching silk. Thầy pause đâu là kêu bạn khác nhắc lại cái chỗ đó nha. Toàn, sờ vào cái gì? Touching. Thầy ơi, cô ai đáng lắm không chứ mà. Ok, dòng lại nè, đó, touching cái gì? A visual thing. Playing beautiful music can also make you feel good. Touching silk. Silk, lụa đúng không thầy? Đúng rồi, lụa, touching silk, chính xác. Smelling freshly cut grass. Rồi, ok, Thảo.
Smelling hay Smelly. smelling hay Smelling cái gì? smelling hơi có giác quan mũi được rồi thầy. Không được, nhưng mà bây giờ thầy muốn các bạn học từ mới. Cái từ có thể là mình nghe được chữ nào mình cũng phải nghe được, mình có thể mình nghe được nguyên cái đoạn băng luôn. Ok, smelling. Dạ. Nè con My hay nè, cỏ mới cắt nè. My, cỏ mới cắt. Con không có nghe được thầy. Smelling freshly cut grass. Cỏ mới cắt nha. Ok, so here you are. Them up around our house. And we can keep our homes looking tidy. But remember that beauty isn't just a visual thing. Playing beautiful music can also make you feel good. Touching silk, smelling freshly cut grass. Smelling freshly cut grass. Okay, see? And or tasting a lovely piece of fruit. They're Quỳnh Anh, or tasting. Yeah, tasting a lovely piece of fruit. Fruit, chính xác. Cái fruit mà không đúng rồi nha. Cái fruit, chính xác. all examples of beauty. Rồi, đó là 5 giác quan, chính xác đúng. Bây giờ, cái câu số 4 này quá dễ các bạn ha. Khi mà mình nghe cái a mental vacation, ở đây nó để trong ngoặc á, thì nó sẽ không paraphrase đâu. Right. Now, most of us go online daily, so we should think about making our computer more beautiful. Change the wallpaper to a picture you took of your favorite place, for example, or a slideshow of pretty images. Visit websites where you can see amazing photos of nature. And try to take a mental vacation at least once a day. By this, I mean closing your eyes and visiting a place you choose which looks and feels beautiful and relaxing to you. All right, what is her suggestion? Hà Phương, closing your eyes and feel relaxing. Okay, imagine a place so you can feel relaxed about the place. Okay, things like that. Nhắm mắt lại tưởng tượng một cái nơi mình có thể là mình cảm thấy dễ thoát hay là thoải mái. Okay. Right. So, if I have to think here, thì bây giờ mình thấy là close your eye, đúng không? Okay, zombie, maybe, tiêu vào be, đúng không? Nhìn cái gì đó. Okay, but listen, continue listening. Even if you're sitting somewhere that's ugly, you can enjoy beauty anytime. All right, thêm thông tin này nữa thì sao Toàn? Thì nó chắc chắn phải là B đúng không thầy? Đúng rồi, nhưng mà hồi nãy là cô ta nói cái gì unattractive place, tức là sao ạ? Cô ta paraphrase sao? Kiểu in, con nhớ không là even in an ugly place gì đó đúng không? Okay, even in a ugly place, if you close your eye and imagine, right, you can feel relaxed, okay, even in an ugly place. Và chỗ này á, là mình đã thấy được là okay, so we go to be here, đúng không? Okay, lúc này mình có thể mình mạnh dạn mình trả lời be. If there's nothing's wrong, okay, so we have be right here. Okay, hồi nãy 2 là mình chọn gì, number 2 là looking around more, right? 3 là using all five senses, good. And this one, okay, chúng ta cứ để waiting ở đây ha, and continue. By using your imagination. As writer Evelyn Underhill said, because we don't pay attention, we miss 1,000. Có xong rồi, nghĩa như là cái B này chúng ta confirm. Được rồi, chính xác. Còn câu 5 là dễ nhất nào. Lovely things each day. I think it's great, which looks and feels beautiful and relaxing to you. Even if you're sitting somewhere that's ugly, you can enjoy beauty anytime by using your imagination. As writer Evelyn Underhill said, because we don't pay attention, we miss 1,000 lovely things each day. Okay, we don't pay attention, tức là it is synonym of gì hả Hải?
Yeah, là notice. Okay, fail to notice, đúng không? Okay, we didn't pay attention to fail to notice. Okay. I think it's great that research now, as writer Evelyn Underhill said, because we don't pay attention, we miss 1,000 lovely things each day. A lovely 1,000 things each day là beauty. Ok, câu trả lời này dĩ nhiên là chúng ta chọn A liền rồi, đúng không? I think it's great that research now tells us that beautiful things are important to our everyday lives, because people who hear about the research might start to make an effort to see them. So let's try to add a little beauty to our lives and the lives of those around us, so we feel good and less stressed. All right. Okay, let's stretch you Quỳnh Anh. Let's stretch ha. Cho các bạn nghỉ 5 phút trước khi chúng ta qua speaking part 2. Sao Quỳnh Anh? Sao vậy thầy? Ủa gì, đúng rồi. Xong rồi. Giao bài tập. Chưa xong mà. Xong rồi, chúng ta chốt mà được rồi, cũng biết cách nghe bài multiple choice rồi. Bây giờ các bạn chỉ về nhà làm luyện tập thôi nè. Ok. Rồi, ok, giao bài tập ngay đây luôn nha. Ok rồi. Phía dưới cái bài này á, nó có đâu rồi. Okay, here you are. Đây. Listening, dưới nó có những cái chấm hỏi này đúng không? Chấm hỏi 10 cái chấm hỏi nè. Các bạn về nhà làm 10 chấm hỏi cho thầy nha. Những cái bài multiple choice. Exercise form 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bài tập nha. Nhiều quá vậy thầy. Nhiều đâu mà nhiều. Cái đó là thôi giờ mình làm mất nhớ đi. Thay vì mình gọi là exercise, thay vì mình gọi question thì đây gọi exercise. Ở trong mỗi exercise nó chỉ có 2-3 cái question nhỏ nhỏ thôi, không có nhiều đâu. Thôi mình làm mới trên lớp đi thầy. Đừng có xạo trá nữa thôi. Cho nghỉ 5 phút không? Có muốn nghỉ 5 phút không? Dạ con. Ok đó. Ông My nó kêu buồn ngủ quá phải không? My buồn ngủ quá phải không? Lát cho nó ngập miệng luôn à. Mấy nay mưa bão quá ha các bạn ha, bão ha. Hôm bữa là mình học từ vựng nha Quỳnh Anh nha, chứ không phải mình đâu có học speaking. Bữa là mình học từ vựng. Hôm bữa thầy kêu bữa nay học speaking, xong rồi bây giờ thầy kêu là hôm bữa không có học speaking. Hôm bữa thì đúng không? Hôm bữa đúng không? Hôm bữa là học từ vựng mà. Trời giáo viên nọ thật là quên lẹ. Hôm bữa là học từ vựng, rõ ràng là lật lại cho coi nha, lật lại cho coi. Okay, so rõ ràng cái đó là nó tên từ vựng. Ok nè, đó, vocabulary and speaking, có nghĩa là chúng ta vừa mới xong cái vocabulary thôi. And speaking. And cái bữa đó chúng ta chưa có and. Chúng ta vậy là cái bài tập speaking bữa đó đâu phải là của bữa đó đâu đúng không? Đâu, cái bài tập đó là cái speaking giúp cho vocabulary, đúng không? Cái speaking nó giúp, nó hỗ trợ cho vocabulary. Nên thành ra chúng ta sẽ, những cái bài mà liên quan tới vocabulary á, thì nó sẽ rơi vào hai trường hợp. Có thể là speaking, có thể là writing. Thì chẳng may á, là bữa trước nó rơi vào speaking, đúng không? Nên thành ra chúng ta sẽ có bài tập speaking. Có nghĩa là lát nữa bài tập speaking nữa, đúng không? Đó, ta phải tinh tế như vậy. Rõ ràng không? Bữa chúng ta mới tới đây à, đúng không? Mới tới đây à, chúng ta đâu chưa có tới đây mà. Đó, trời ơi đó. Trời đất ơi. Nghe mà rớt mạng. Nó toàn nó sốc quá nó rớt luôn rồi kìa thầy. Không có sốc đâu. Đi uống nhân sâm gì vô đi.
Dạo này bão mưa lớn. Okay. Go. Quá là căng thẳng luôn. Yeah. Rén liền luôn. My đâu biết sợ gì đâu, phải không My? Dạ thầy. Con có sợ, có nỗi sợ gì không? Có thầy, sợ nhiều lắm thầy. Có mình ở đây Thảo là gan nhất ha. Thầy thấy là vô sau nhưng Thảo là nó gan rồi đúng không Quỳnh Anh? Em chiếu chưa trải á thầy. Học không được là đuổi. Xí. Nó chưa đi uống nước vô xong nữa thằng Thảo. Okay, have you come back? Các bạn đã về đây lại chưa? Thảo, are you there? Dạ đây thầy. Là đây phải không? Okay, tưởng chơi chiêu giống Quỳnh Anh vô phe nó. Ok rồi. Thầy nghĩ là các bạn đều đã có mặt tại đây rồi. Ok. Không, con chưa thầy, con chưa. Uống nước lẹ. Rồi không, đây là một cái cảm xúc vui vẻ nào đó. Ok. Happiness is right here. You don't have to find anywhere else. Các bạn sẽ có niềm vui ngay. Okay, so let's start. Okay, so dẹp hình này đi chút đi ha. Okay, so I will show the board here. Okay, and I have a circle here. Okay. So, guys, what makes you happy? Okay, so các bạn làm một cái mind maps surrounding this one, and for each person, select one thing which makes you happy overall. A noun. Ba không biết sao. Ok, bây giờ để biết sao nè. Ok, có cái thanh công cụ phía trên đúng không? Chọn cái chữ text thì các bạn sẽ viết được ha. Ok. Còn nếu viết với cái bút kia chắc là phải có cái bảng viết thì mới viết được. Còn không thì vẽ cái text á, rồi xong rồi vẽ ra một cái đường. Sorry. Ok. What else? Yeah. Rồi lại xí. Từ bình tĩnh, hơi bị lắc ở đây. Let me here. Happy. Right. Rồi bây giờ các bạn cho thầy mỗi người một màu đi ha. Ok, mỗi người một màu đi so I can distinguish it. Rồi quy định luôn nha. Toàn là màu đen. Ok, toàn đen. Mây cam. Rồi thôi thầy cho con màu tím đi thầy. Okay, cho con màu tím đi, thích màu tím. Magenta hay là violet? Magenta hay là violet? Violet. Rồi, ok, me violet. Rồi Hà Phương cho thầy
blues, right? Okay. Rồi gọi là Quỳnh Anh, Lan, okay. Rồi Thanh Hải, magenta, okay. And Thảo, cho màu gì cho xuất sắc đây? Rồi cái màu vàng chanh nè, electric lamp, okay. Go. Sao gì không thấy gì, chưa không thấy chữ gì qua ấy vậy? Của thầy, hồi nãy thầy kêu con màu gì con hơi lát. Màu gì tôi quên rồi ta. Màu của Quỳnh nó màu gì ta? Chị hơi lấy màu hồng cánh sen. Chị hơi lấy màu hồng cánh sen thì có ai lấy chị? Ủa? Con là màu lam, cái màu xanh lá chuối đó. Cái ủa có khoan. Đó, xanh lá chuối. Xanh lá chuối thôi. Không, nó có hai màu. Xanh này gọi là xanh lá chuối đúng không thầy? Không, cái xanh đậm hơn á. Còn cái kia là xanh cái này là xanh gì đó, nó gọi là xanh điện. Ồ, mình vẽ hay mình viết vậy thầy? Có thấy cái này nó vẽ thì có vẻ khả thi không? viết có chữ text ở đây nè ông ơi, bấm vô cái chữ T nè, nó có cái chữ bấm vô cái thanh công cụ á, nó có chữ text, thấy không? Đó. Gì mà purple. Thầy ơi, nó mất chữ của con thôi, để con vẽ luôn cho lẹ. Rồi ok, vẽ luôn cũng được. Do anything, you can draw, you can write words, or you can do whatever. Mua cái bảng xong rồi vẽ lên. Receiving good news là của bạn nào vậy? Thì này tôi cho màu quên mất tiêu rồi. Hà Phương à? Is it no? Receiving good news, right? Mình nó vẽ gì nhưng giao file vậy trời. Trời sửa đó, nhưng mà con vẽ hơi xấu. Không mường tượng được. Vẽ sao có nhiều chấm đi, cái gì đâu mà không thấy chấm hộp trong đó, tôi biết bubble tea được. Food, alright. Rồi lát mọi người extend idea ra sao, extend nha. Because I want accept. Ủa phải extend idea hả thầy? I don't know. Thầy không nói câu. Trời dễ dàng kệ nè, giống như là sugar is can stimulate your can stimulate like with instant dopamine gì đó chẳng hạn, đúng không? Con thấy con tự cắt đường lui của con rồi. Quá buồn. Leave class early rồi, ok, tốt. Xanh cái xanh này là xanh đứa nào này? Xanh Quỳnh Anh đúng không? Cái leave class early, right? Food. Con của con Thảo á thầy, nhưng mà sao mọi người ghi text được vậy, con không kiếm được cái chỗ ghi text. Con coi lại con này ha, ok. Đó là cái chữ T á, nó nằm trong thanh công cụ á, nó có chữ T. Rồi, nhưng mà bây giờ của con là food đúng không? Còn Hải là cái gì? So we have Hà Phương here receiving good news. Thảo food. So you are the same category with con My Nguyễn. Okay, bubble tea is also kind of food. Okay, drink to be precise. Leave class early. Ủa là Quỳnh Anh là food hay là leave class early? Hả? Của con là cái màu xanh đậm hơn mà thầy, còn leave class early là của con Thảo. Ok, dạ của con là có hai thứ luôn à. Don't have to learn speaking rồi. Không có chơi một câu phủ định vậy nha. Ủa còn bạn Hải, bạn mình có quá trời cái gọi là ý tưởng trên bảng à. Hải, have you think you becoming rapper? Wow, Phong Toàn. Games and themes, right? Okay. Hải nó có nhiều cái nó có thầy mà nó không dám nói thôi chứ.
Rồi ok, gọi là ở đây có nhiều mấy đứa lẻo mép quá không? Những đứa nguy hiểm như My Nguyễn với lại Quỳnh Anh đúng không? Nên chắc là mấy bạn sợ. Nguy hiểm gì thầy, hiền lành quá trời luôn. Ok. Thì nhất lớp á thầy. Rồi. Bây giờ mấy bạn có 1 phút để trình bày về cái gọi là what makes you happy. Alright, 1 phút. Tức là các bạn phải trình bày sao thầy bấm giờ, hai người ta bấm giờ. Nói đúng 1 phút, bạn nào nói được 1 phút 30 giây hay là 2 phút gì đó thì càng tốt. Ok. Say whatever. Ok. You wrote down on the board so you can have many things to say about the subject. But first, let me time your speaking first. Cái đồng hồ đếm giờ nằm đâu trời? Đồng hồ đếm giờ là nằm trong đồng hồ đúng không? Rồi, ok. Rồi, nhưng mà không có chơi câu giờ nha, bây giờ trong đầu các bạn đã có rồi. So let's go first with don't have to learn speaking. Mời Quỳnh Anh. Bắt đầu. Thôi, thầy từ từ, thầy kêu các bạn cho con 5 phút suy nghĩ được không? Thôi thì 5 phút suy nghĩ nữa. Rồi cho công bằng là cho các bạn 2 phút để suy nghĩ. Nói về những cái thứ như bạn vừa mới nói đây. Nói bất cứ cái gì liên quan tới nó cũng được, có thể là lịch sử của món trà sữa, hay là when it rose to popularities, okay, when did it rise to popularities, hoặc là things like that. You can say whatever. Vì thầy cho các bạn 2 phút nên thầy sẽ hỏi các bạn phải nói trong 1 phút 30 giây. Rồi 2 phút bắt đầu, 2 phút suy nghĩ bắt đầu. Rồi 2 phút nó sao lâu ha, 1 phút mới có 1 phút rồi ta. Ok. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ mời bạn Toàn first. Nhưng mà trước khi nói thì mình nhớ nha, try to avoid repeating the same ideas or using the same type of vocabulary over and over again. Try to switch to different things, except when you have to use your subject word. Things like bubble teas, it's okay to repeat it. Like test or assignments, you can say things like assignment, test, quizzes, okay? But try to switch around different vocabulary, okay? Now, Toàn, you go first. Bắt đầu. So for me, I usually find my happiness
when I getting high scores in tests, especially in chemistry tests, because for the first reason is that chemistry is my favorite subject at school, and I usually spend a lot of time learning and exploring new things in chemistry. And furthermore, chemistry, in my opinion, it is like the hardest, the most complicated subject compared to the others. So I need to, practice a lot. And the reason why I find it gives me happiness because when I get the high score, it really gives me satisfactions. Because it is the prize, the result of long-term practicing long-term practicing to get that really good result, and I find it really happy. Chưa được ngưng, cái này kêu ngưng mới được ngưng nha, này kêu ngưng mới là hết giờ ngưng. You have to continue talking. Là chưa được đó, tại giờ nói tiếp hả? Besides chemistry, I really love science too, like physics and biology. So, when you get a good result of... Thanks a lot. Được chưa? Đó. Thì trong IELTS speaking, nãy giờ chúng ta mới 1 phút 30 giây thôi. Thì trong IELTS speaking nó sẽ là 2 phút. Các bạn sẽ trả lời là dài hơn thế nữa, đúng không? But now we just get used to the game. Okay, I help you to get used to the game. You don't have to worry about whether you have reached the limit, but you keep carry on. Okay, by how we will learn later, but right now you try to extend your ideas as long as possible, or you might switch to related topics if you run out of ideas. For instance, Toàn, he can say something like another subject, but he can also say things like it can please my parents, and you can list a list of things, okay, and reasons why it may please your parents, the result I mean. Rồi ta đã biết cách chơi rồi nhá, cứ như vậy. Nhưng mà hồi nãy thầy thấy Toàn cứ dùng cái chữ happy hoài rồi, đúng không? Happy, happiness, okay, delight đâu nè, joyous đâu nè, okay, joyful đâu, okay, so amusing, things like that. You can switch around the word. And also thì hồi nãy mình có thể, nếu mà mình comes up with something interesting like to reap the reward, gặt hái được thành quả đó, mình có thể nói là I feel that I reap the reward. Okay. For hours staying up late and study for the subject. Okay. So try to use the vocabulary that relate to the subject that you are describing or talking. Next one, bạn nam rồi chắc chắn bạn nữ nha. Quỳnh Anh. Okay, bây giờ bắt đầu nha. 1, 2, 3, go. I love to find out more about like food culture around the world, and I would be very delighted every time I have the chance to like trying the new food. Also, I love to travel around and find a lot of like famous local food to have to taste it. And most of the food that I have tried is incredible, and it boosts my mood a lot. So every time I feeling like I'm a little bit like stressed or sad, I would find some new restaurant and try their iconic dishes there. But as a patriotic, I would choose the Vietnamese culture dishes. If I have to choose some, like the most but as a patriotic, I would choose Vietnamese dishes. If someone asks me about my favorite food, because for me Vietnamese dishes are Okay, like stop.
Rồi nhưng mà rõ ràng là cái khúc sau á là mình okay. You run around a circle, right? Okay. And you didn't reach nowhere. Okay, you didn't reach anywhere. Rồi thêm nữa là thầy cứ nghe keep using the food and dishes. Thì những từ đó, where cuisine, where culinary, where is things like culture. If you want to extend your idea, you can mention things like I can learn the cultures. I can learn like recipes. I can learn how to cook different recipes, and you can extend furthermore with one example. All right. Anyway, we learned how to talk lengthily after this one. The next person I would like to invite Bang Thảo, please. 1, 2, 3, go. For myself, the thing that brings happiness to me is to leave class early because I have just got a vaccine yesterday, so I'm very tired. I'm having a fever, headache now, and I think I'm dying, and I'm going to say a goodbye to my life. So it would be better to leave class early so I can sleep, eat, and rest myself to have better productivities for our next lesson in next week. And I want to live more or to see beauty around us and having a mental vacation. Right. And you can see the emoticon behind it. So it means I would be happier if the dream come true. So, but unfortunately, it's not coming to you. Continue. Ủa chứ là thầy. Chưa, mới có 1 phút à. And maybe it the happy not to me and to the teacher too, because when the teacher leave our class early, our friend would love the teacher more and think he's a kind teacher, and he can rest and sleep also. So this is happy for our not to me. Okay. All right, so it's good that you can play with, you can switch around the subject, because you say they leave class early and you give reason, but you can give like different reason to it, which is good. However, there's some sleeps in your answer. Things like you shouldn't say got a vaccine. It's like I get vaccinated. I got vaccinated. Things like that. But overall, it's okay that you attempt to entertain the class, and eventually your dream is not going to come true. Absolutely, because if I give you a break for today, I will have to face the music. Một thành ngữ, face the music. Nghe hay không? Đố các bạn, face the music là gì? Minh Nguyễn, face the music, an idiom. Đối mặt với thực tại thì đối mặt với cái consequences đó. Consequences. Okay, I have to face the consequences. Most of the time, negative consequences. Hậu quả đó. Bão tới đó. Right, okay. That's right. Okay, that's a good attempt. The next one, I would like to mời Minh Nguyễn. Okay, your turn. 1, 2, 3, go. So before speaking, I really want to say that I quite regret to choose bubble tea as my topic to say, because I don't have many things to say about it. But whatsoever, I will start my speaking right now. I started to know and drink this kind of. I started to know and drink it when I was in first year of secondary school, the 6th grade, I believe, and I really into bubble tea because it tastes good, and I really love the feeling of chewing the bubble. Yeah, so because sweet things usually boost my mood up when I'm stressed or sad or bored. I will take a bite of sweet candy or drink a bit of bubble tea, and it like fill me with a burst of energy, and I really like the feeling.
So I really enjoyed bubble tea, and especially the one that is bought by my mom, because she does not like this kind of drink much, and sometimes she prevents me to drink because she believes that this is kind of harmful and affects badly to my health. So when she buys for me, I feel really delighted. Um, Chết rồi thầy ơi, con sắp cạn ý rồi thầy. Okay, time's up. Okay, luckily time's up. All right, good. Quá vui. Okay, good. You told us one when you started to drink milk tea, right? And things like the related story with your mom who prevented you all the time from drinking milk tea. And when she's in the mood, she might buy you some, which make you delighted, which is good. Okay. And next one, hi, please. Your turn. Say games and themes. 1, 2, 3, go. Well, I usually feel joyful when I'm playing games or watching films. There are many reasons that make me happy when doing that hobbies, because the first reason is they can make me I can reduce the stress when you doing them, like imaginations imagine that imagine that uh, I have passed period of time in class, and it is boring and difficult to understand some things. So I use games to reduce stress. Also, there are many more reasons that I can entertain with my friends. There are some games or some films that we could. There are some games that we could play together, like some online games. And also about films, I could research something new in films, like in adventures. Okay, that's it. Or wait. All right. So my suggestion is that you just say one thing. You can say games, but I think that you're on the right track if you say because I can entertain by playing with my friends. But you can say things like you can specify which game that you are currently into. You can say, like, for example, I'm into League of Legends, where I can just statically form a team with my friends, because in the game we can play different roles, and different roles would have to set up a different tactics in order to win over the opponent. Because you can think things like that. Synchronize your ideas into one and extend it by example. Okay, so by which way you can speak lengthier and your idea will be more coherent. Okay. Last but not least, Hafun, your turn. 1, 2, 3, go. Happiness is an essential part of our life. So there are several ways that you can bring joy to your life. But for me, receiving good news is the best way to have happiness in our life. Because when you receive the news, you can know that something good is happened to you. For example, when you receive a good score on a test, you can it can lift your mood or and furthermore, when you receive good news, you can share with your friends or your family, and then they can congratulate to you, or they will have
positive positive reactions so that you can gain happiness. Okay, so my suggestion, okay, you're on the right track when you give example of getting a good score. But before that, because you started this topic with really general things like receiving good news, and you try to give reason to something abstract. If you give reason to something abstract, it is difficult too, because you have to think of something, some object adjective at the same time. Which is difficult, I believe. So that's why you should specify things from the very beginning. You can say like receiving good score, like blanks, all right? You can specify things, and then you go into details. Okay, so let's say you can tell something in the past and what you expect in the future, things like that. It will be easier for you. So that's when you don't have to find different adjectives just to modify things like lifting up your mood. Okay, it is okay overall, but to be easier, I suggest that you specify things from the very beginning. Alright, rồi các bạn hầu hết là tạm được ở cái mục gọi là speak lengthily. Nhưng mà speak lengthily đây chưa đủ, mà chúng ta phải speak coherently, đúng không? Coherent chúng ta biết rồi, đó là sự logic, cái sự liền mạch. Thì hôm nay chúng ta sẽ nói về một cái bài, một chủ đề của bài hôm nay chúng ta học là happy feelings, things like that. Nhưng mà cái phần nghe thì chúng ta, phần nói thì chúng ta sẽ nói cái phần số 2, part 2. Part 2 thì như ok ở đây các bạn chuyển tiếp cái phần này đi, thầy chuẩn bị xóa cái nốt đó các bạn. Phải là save xuống hay làm gì đi, để thầy muốn làm sạch cái bảng một chút để mà chúng ta qua cái phần này. Mấy bạn chích về mệt lắm sao ta? Có mệt không Toàn? Bình thường không? Không bị sốt mà bị bệnh lười á thầy. Ok. Đó, rồi Thảo nghe thấy nguy kịch quá. Thảo nguy kịch chưa? Nguy lắm rồi thầy. Nguy kịch lắm. Quỳnh Anh là rụng rời chưa? Tại mấy đứa chích chung đợt với con mà cũng chích xong cái lúc mà ngồi chờ cũng chạy vòng vòng như con đó, thì tụi nó bây giờ đúng khỏe luôn thầy, có mình con kiểu có nghĩa là chích xong cái tụi trời nó có xin nhê rồi đúng không? Nó có ngồi tỉnh đúng không? Đúng rồi thầy. Ok, đó. Nó chích xong còn kiểu trời không bị gì hết, sao con còn chạy vòng vòng cái chỗ đứng chờ để con kiếm bạn này kia nữa. Tưởng giờ con hối hận rồi. Tưởng sao bị sốt. Ôi tôi tưởng bị F0 rồi, đâu bị gì đâu. Rồi ok, mọi thứ đều biến mất rồi nha. Ok, so we start new thing. Speaking part 2. Ok, như thầy đã nói, speaking part 2 thì chúng ta nên biết đó là cái gì trước đi đã ha. Ok, and then we will speculate and then go into detail of it. Speaking part 2, most of the time, not most of the time, but all of the time, you will be given a topic card. Okay, a topic card. Bạn sẽ được cho một cái topic, hoặc là người ta gọi là cue card. And it's all the time it starts with describe, blah blah blah. Describe something, describe a time, describe a person, describe cái gì đó, miêu tả một cái gì đó. Ok, nó sẽ bắt đầu bằng vậy. So below the topic there are bullet points. Nó có những cái dấu, những câu hỏi ở phía dưới ha. It can be okay, so I say like bullet points, hoặc là người ta gọi là prompted questions, những câu hỏi gợi ý. So you can see example here. Okay, so this is an example. Describe something that makes you happy. Okay, vậy đây là những cái bullet points nè. You should say, bạn nên nói what it is, where or when you experience it, and how often you experience it.
So those are WH questions. Okay, những câu hỏi gợi ý này nó sẽ là WH questions. Okay, depends, it can be what, where, when, how often, with whom. Okay, things like that. You can imagine that, right? Okay, you can understand that, I believe. The next one, for the last questions. Okay, so see here the last question. They are either how or why. Okay. The last bullet point is either how or why questions. But the questions here, should we, what should we do? Đúng không? Cái câu hỏi đây là bây giờ chúng ta làm gì với cái này? Chúng ta đưa cái này, bây giờ mình phải làm cái gì? Về 4 tiêu chí speaking thì mình đã nói nhàm họng luôn rồi đúng không? Ok. Có nghĩa là we have like 4 criteria, 4 marking criteria. I would just briefly mention here so you can memorize it or you can record it. The first one, I believe, is fluencies. What do I mean by fluencies? Fluencies mean you have to speak at length. By speaking at length, I mean you, okay, for this part particularly, you have to fully answer in 2 minutes. Okay. Trong phần này ha, các bạn phải trả lời trong 2 phút rồi. Speak at length. But within the fluencies, you have to be coherent as well. Okay. To be coherent. Tức là logic. Kiểu như mà nói như hồi nãy mà mình không có logic á, tức là cái ý này không có trùng với ý kia thì you are not coherent. Nên mặc dù maybe you can speak lengthily, but if you are not coherent, it doesn't make sense and it doesn't give you higher score. Được chưa? Đằng sau cái to be coherent này nữa thì try to reduce. Okay, reduce hesitation. But you can sometimes replace with the word like, you know, well, or you can just pause a little bit and resume with conjunctions. Có một cái cách chữa là để mà người ta biết mình cần continue và mình không phải bị vấp á, thì mình sẽ kết thúc bằng một cái conjunction trước khi mà mình tiếp tục. Ví dụ thầy có thể thầy nói về cái bubble tea, right? I really enjoy the drink because, thay vì mình nhừng ở trước, I really enjoy the drink when I was a child. Thay vì dừng ở đây, because thầy pause ở đây thì giám khảo biết là mình còn nói nữa, right? So you can pause at the conjunctions like because, like and, or so, or whatever it is, but it is like a signal to let the examiner understand that you have things to continue, so he or she would not interrupt you. Rồi tiếp theo thì cái fluencies này nó sẽ ảnh hưởng chung, đúng không? Các bạn thấy là nếu mà mình không có fluent đó, thì chắc chắn là mấy cái khác mình cũng sẽ bị ảnh hưởng ngay. Nhất là cái lexical resource. Okay, Winan, what do I mean by lexical resource? Như là cái từ vựng. Tưởng quên rồi chứ ha. Cái lexical resource như bạn Huỳnh Anh đã nói đó là từ vựng, đúng không các bạn ha? Ok. Ồ, mà các bạn có thấy cái hình thầy share trên đây không? Thấy cái cue card ở đây không? Thấy không mình? Dạ có. Có đúng không? Ok, thầy tưởng dạ có. Ý nó hiện là cái chữ gì, thầy tưởng là nãy giờ chưa share, nói trong không khí hay gì. Cái lexical resource tức là từ vựng các bạn ha. Từ vựng ở đây á, có một số nơi dạy hơi sai trái là bạn có thể là bạn dùng những cái từ màu mè. Ví dụ như là thay vì trả lời happy thì mình nói là ok, so you can say là deliriously happy, you know? Những cái từ đó nó chẳng nó mang lên cái điểm gì cao cho các bạn cả. Thực chất là ở đây người ta sẽ chấm bạn là những cái từ topic related words. Tức là người ta hỏi cái topic gì á, người ta sẽ muốn nghe về cái đó. Hoặc là bạn ở đây những cái việc là bạn happy mà bạn nói về
food như Quỳnh Anh á, thì người ta sẽ mong rằng nghe được những từ như là cuisine, culinary, cookery, hoặc là appetite, hoặc cái gì đó liên quan tới ẩm thực, thức ăn, things like that, topic related words. And well, obviously collocations, đúng không? Collocation đó là từ đi với từ, mặc dù có những cái gọi là nó rất là đơn giản, nhưng mà khi mà mình form được cái collocation á, ví dụ như bạn Toàn nói về cái gọi là examination, mà thay vì bạn nói là take the test, mà bạn có thể bạn nói là okay, more often than not when I sit the test, khi mà mình sit a test có nghĩa là mình dùng cái collocation nó hay hơn cái gọi là take the test rồi, ok, thì đó cũng là một cái advantage over in term of lexical resource, ok. Topic related word, collocation. Và dĩ nhiên khi mình nói dài, mình nói coherent thì mình mới vô được cái chỗ này nó ngon lành, đúng không? And you know we have to be grammatically correct. It means grammatical accuracies. Nhưng mà trước khi grammatical accuracy thì ngoài ra nếu mà mình muốn band cao hơn thì mình phải có range, ok, tức là độ phong phú của nó. Độ phong phú tức là mình tận dụng những câu phức, những câu dùng mệnh đề quan hệ, những cái kiểu như là you know different tenses. When you can apply it, you can use some difficult tense like past perfect. That's good. It's a range. It would impress the examiner. Okay, and we know last but not least, pronunciation. All right, so this one will boost your confidence to let's say a really high level. So let's say if me, she has such a good pronunciation, so although sometimes she use rather simple lexical items, but it makes the listener believe that she has some kind of efficiencies in her English. Okay, so that is the advantages of having a good pronunciation. I mean, okay, it is like different aspect like intonations, rhythm, and word dressings. Okay, dĩ nhiên là cái pronunciation này là cái thứ mà các bạn có thể là dễ ăn điểm nhất và cũng có thứ giúp mà mình tự tin nhất. Và 4 cái tiêu chí này người ta sẽ cộng lại chia 4 và ra cái speaking part 2. Nhưng mà chúng ta đã biết rồi, đó là cái speaking part 2 này không phải ta cứ đưa mình cái cue card right away you have to speak, but chúng ta sẽ có gì đố bạn Quỳnh Anh. Trước khi mình nói mình sẽ có tiền. Thời gian suy nghĩ hả thầy? Đúng rồi, chúng ta không có thời gian suy nghĩ mà you have 1 minute to prepare for a note. Okay, so they will hand you a piece of paper and a pencil, I believe. So you can note whatever you want within 1 minute, and after that 1 minute, they will ask you to start your monologue. Okay, tức là mình sẽ được you are given 1 minute to, không cần phải viết ra note mà mình có thể you can prepare in your head, but it's suggested that you write down some impressive vocabulary. Okay, đó chúng ta sẽ nói về vấn đề sự làm note như thế nào ha. Prepare for a speaking note within 1 minute. Okay, after that you have 2 minutes to start your monologue. Vậy thì trong trường hợp này các bạn don't worry if the examiner have to stop you. Actually, you try your best so he or she may stop you. Okay, because you have reached your limitation of 2 minutes. Tức là mình làm sao mình cố gắng nha, mình nói sao mà cho mấy người đó người ta stop mình á, chứ mình đừng có stop trước khi người ta stop. Trước khi người ta kêu mình stop thì lúc đó mình mới hay. Có nhiều bạn mấy bạn sợ gọi là mình chưa nói hết ý mà người ta stop mình, có sao không? Thì không, cái đó là cái điều rất hay. Vậy bây giờ chúng ta sẽ nói về những cái lầm tưởng, những cái do and don't, okay, những cái lầm tưởng, okay, những cái myths về cái speaking part 2 này. Vậy các bạn sẽ trả lời đây yes no ha, ta nói về những cái myths của cái này trước ha, speaking part 2. Right, bây giờ các bạn chỉ trả lời cho thầy yes or no thôi ha. Okay, so I will ask the questions. Do you necessarily have to answer the topic? Me.
Phải trả lời cái topic đó, nó hỏi cái gì không hả thầy? Ok, có phải trả lời không? Có Con cần nghĩ thiết là không? Có có. cần thiết không? Có cần thiết không? Tùy trường hợp, nhưng mà nếu mà nó hỏi yes no thì mình nên trả lời, con gái vậy. Mình phải trả lời vô topic, đúng không? Topic nó hỏi cái gì là mình phải trả lời vô topic, cái này là yes. Ok, yes. Ok, you can't stay off the topic. Ok, you must stay on ha. Ok, tức là ở đây cái gì làm bạn happy mà vừa hứng thú. Well, my life really sad and I feel depressed recently. So to me, there's nothing can make me happy. So instead, can I tell you something which make me feel like committing suicide? Không có chế độ chủ đề vậy nha. Ok, cuộc đời tôi dạo này quá buồn chán, nhiều khi nó depressed nên thành ra giờ thay vì kể cái điều mà làm cho tôi vui, tôi kể tôi làm điều tôi muốn tự tử được không? Ok, no, you can't switch the topic, right? The next myth I would like to ask: do you have to answer on the prompted questions? Quỳnh Anh. Dạ, con nghĩ là chắc là có. How about you, Toàn? Do you have to answer all the prompted questions here? Dạ không. Con nghĩ là không. Bạn kia trả lời yes thì mình phải trả lời không rồi đúng không? Ok. Yeah, right. The answer is no. You don't have to answer on the prompted questions. Vì cái này á, nó thường là cái gọi là cái cản trở cho mình nói phải 2 phút. Ví dụ như là cái chỗ này chết rồi, bây giờ mình không biết là lúc nào mình gọi là mình bắt đầu uống trà sữa ta, ok, hay là uống nó khi nào, và mình gọi là you have like really little information to answer about it and it may bother you with the certain question. Just skip it. Okay, just skip the question you don't feel comfortable to answer, rather than you extend the other question to make it lengthier. Okay, depends on you. You don't have to answer all the prompted question. Ở đây rõ ràng người ta nói là you should say mà, đúng không? Okay, you should say. Alright, so you don't have to answer all the prompted question. Just answer those that you feel comfortable with. Okay. Và những cái nào mình có thể là giúp cho mình trả lời được dài ấy, các bạn thấy đó. Okay. So do we have to answer those prompted questions in order? Hi. Do we have to answer the prompted question in order? I think no. No. All right. Dĩ nhiên là as long as you can make your speech coherent, you can mess up with the prompted question to arrange which order you want to. Okay, so no, you don't have to answer prompted questions in order. Another thing I want to add, which is, can we answer something which is not being asked here? Mời bạn Thảo. Can we answer something which is not being asked here? Yes. Yes, okay. Có. Yes, okay, good. Rồi, vậy thì bây giờ nếu mà mình thấy là wow, ở đây là bây giờ mình chỉ cần nói là what thôi, bây giờ mình không nhớ when, okay, and how often, right? Thì bây giờ không lẽ bây giờ hết cái để mình nói ra. Nhưng mà bây giờ mình nói với chữ with whom được không? Bây giờ tôi nói hết cả là tôi đi với bạn bè, đi chơi với bạn bè, và mình nói sâu về những cái chuyến đi với bạn bè, với những người bạn nào, được không? Yes, được. Bởi vì miễn sao là nó don't stay off topic thì thôi. Nhưng mà bạn được yes, you can add in more prompted questions as long as you can stay on the topic and as long as you can speak fluently.
là được, đúng không? Ok, nghĩa là miễn sao mà mình nói trôi chảy, miễn sao là mình vẫn stay on the topic, it's okay. Rồi, đây là những cái myths, yes and no. You can, okay, so we can develop from it. But right now, I want you to listen. Rồi, bây giờ mình tấn công vô luôn nha. Bây giờ chúng ta chuẩn bị nghe. 6 people, and after one of them, they say the things which make them happy, then we will try to extend them, okay? Extend the idea of those persons, those people, right? Và mỗi người ta suppose lại, họ nói xong thì thầy sẽ mời một bạn đó đưa một cái ý để extend vô ha, ok, thì bạn còn lại sẽ extend tiếp dựa trên cái ý của bạn trước đó. Chúng ta chỉ chơi giống như là chơi nối đuôi tàu lửa vậy đó ha. It helps you to make things coherent, ok. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu nha. Khoan để share lại cái màn hình kiểu này nha. Right. Don't share the tab audio. Block, where is it? Here. Bắt đầu. Go. 1. I'm going to talk about camping because this is something that always makes me happy. Me. Yeah. Nói tiếp cái anh em nói. Anh em enjoy camping đúng không? Enjoy camping. Là con nói tiếp hay là con chỉ đưa ý rồi? Nói tiếp cái phần nối sao cho cái câu của anh đó hợp lý hơn. Ok, rồi bạn khác sẽ nối tiếp cái ý của con. I always enjoy camping because it's make me happy, especially when I go take part in the outdoor activities. Từ từ với thầy chết rồi, đang lát uống trà sữa gì mà nó lát rồi thầy. Dừng đây luôn cũng được. Outdoor activities, rồi dừng đây luôn cũng được ha. Ok, Toàn. Especially I can take part in outdoor activities. Nối tiếp Toàn. Từ từ thầy bình tĩnh. Outdoor activities like swimming or playing sport outside really make me feel relaxing after a long day. Stay off the topic nha, ông này đang camping nha. Camping ở đây. Dạ. Nó còn phải những cái outdoor activities còn phải liên quan tới camping. Alright. Mày này dài hàng khó quá. Cá gì đó đi. For example, going fishing. For example, my favorite outdoor activity is going fishing because when I go fishing with my dad or with my grandparents, I usually feel really relaxed and after a long day working at school. Rồi, ok, dừng đó rồi. So next, Quỳnh Anh. Đưa một thông tin liên quan nha, vẫn đang chủ đề là camping. Bây giờ là nhỏ My nó cho đi hoạt động ngoài trời đó, Toàn nó cho đi câu cá, và nhất là với ông ngoại và ba, bởi vì sau một ngày làm việc mệt mỏi. So how often vô? How often? I love to go camping with my family every summer because I can enjoy the fresh. Cho từ nói khác cho. The thing is I can enjoy the fresh air that the modern city don't have, and have some activities with my family. Không có thêm rộng rãi được ý. Ok rồi, chúng ta chán cái chủ đề này quá. Chủ đề tiếp theo nha. Ok, các bạn cứ chơi trên cái tinh thần đó nha. Ok, vậy thì để khi mà mình switch qua một ý thì mình chú ý các bạn phía trước nói gì, hoặc là những cái gì mà bạn ấy chưa nói nhưng mà mình có thể triển khai dựa trên cái chủ đề được thì các bạn cứ làm. Ví dụ là những câu hỏi như là how, where, when, why, what for, with whom, how often, okay, how many, how much, okay, whatever you want to, you can extend it by asking yourself. Rồi, tiếp tục.
2. The thing that makes me happy is having a lion. The things that make me happy is having a lion. Having a lion ở đây là ngủ, là nằm vật vựa qua lại, không có dậy á, ok, không có chịu dậy đó, ok. Having a lion. Mời Thảo. Because I'm just got vaccinated, so I'm sick and I'm nó đưa người ta đi tới đường cùng không mà, là không có ai biết, không có ai stand được đâu, ok. Right, okay, so I got exhausted, okay, because hôm bữa thầy có chỉ một cái chữ vaccine nữa là okay, I got a jab, alright, or got vaccinated, so we have like two different way to answer it. Got vaccinated, hoặc là cái đây hay để quá khứ tại các bạn bị chích rồi. Got a jab, okay, hay got a shot. Đó, nếu mà nó suôn sẻ, got a jab, got a shot, chứ không phải là got shot đâu ha. Ok, got shot là bị bắn luôn ha. Ok, got a shot là một mũi chích. Ok, rồi, chết rồi. Hải. So I really enjoy having a lion because I just got a vaccinated. Okay, a jab. Okay, got a jab, and feel really exhausted. Nó đưa đường cùng quá. Ok. Giờ mình có thể nói là, nhưng mà không chỉ những lúc mà gọi là chích vaccine đâu, có những lúc nào nữa tôi cũng có thể là gọi là rất là enjoy cái line này. Hello. Này Quỳnh Anh nó thích lắm nè. Bạn Hải nói gì không thầy không nghe nha. Ok, như là cái your connection, there's something wrong with your connection. Quỳnh Anh nó thích cái gọi là những cái khúc khoảng lặng nè. Thầy đợi bạn tí đi thầy. Nó có vẻ enjoy cái moment này quá ha. Enjoy cái moment này ghê luôn. Lớp này hay ha. Cái lớp này vaccine, cái vaccinated class này nó hay ha. Ok. Rồi Hải. Ok. Alo, thầy nghe con chưa thầy? Rồi nghe rồi. Nãy nói gì con nè thầy? Hay ha. Quỳnh Anh làm như này nó manipulate everyone. Nãy nói gì con từ từ đây con quên. Kêu Thảo nhắc lại đi. Kêu Thảo nhắc lại rồi xong rồi mình bắt đầu từng Thảo luôn, chơi câu giờ phải chơi cho đáng ấy. Thảo nhắc lại cái ý của Thảo cho bạn nghe kìa Thảo. Không nhớ được thầy. Because I just got vaccinated, I'm sick and I want to rest. Đó, ok đó, ý nó vậy đó. Rồi nhưng mà giờ con thêm vô nè, bây giờ bạn Hải thêm vô là not only in sickness situation, I also like to also love to lie in every morning that I don't want to wake up and rồi ok, chỗ này chúng ta ngừng nhưng mà chúng ta phải nhắc ngay cái chỗ này. Bây giờ nếu mà con thì con phải đưa thêm cái gì vô nè. And a couple of minutes lying can fill me with burst of energy. Được chưa? Nghĩa là một vài phút mà ngủ nướng nó cũng có thể là cho tôi một cái burst of energy. A burst of energy. Ok. Rồi. Bây giờ Minh Nguyễn.
Con không biết nói gì nữa vô luôn á thầy. Vô đường cùng rồi hả? Giờ nói gì nữa giờ? Bây giờ nếu mà không tiếp tục ý đó thì mình nói một cái khác đi ạ. Ok, ví dụ như là tại sao Lauren lại làm cho bạn feel really energetic, things like that. I think that chết rồi, con chả nghĩ đến gì hết thầy. Bây giờ làm khi mà mình ngủ thì chắc chắn là nó sẽ boost your creativity, đúng không? Ok, learning can boost your creativity. Mà mình cụ thể hóa là when you lie in bed, you can imagine you want to become something. Okay, you can say something like that. Ra được chưa? Đại nha thầy. Ok. Con qua cái lượt của con chứ con không biết nói gì. So I believe that when we lie down gì chết vậy? when we lie, we'll be in the most comfortable situation. Okay. And then we can draw out imagination and boost our creativity up. Đúng rồi, okay. Really boost our creativity. Rồi, dừng cái đó, xong. Tiếp, người thứ ba nè. 3. Chocolate is something that makes me feel good, especially if I've had a bad day. Chocolate makes me feel good, especially if I have a bad day. Ok, nhưng mà bây giờ thầy sẽ hỗ trợ các bạn cái việc extend ra luôn nha. Ok, Hà Phương extend ra nhưng mà nói rõ ra thế nào là bad day. Talk more about bad day. By bad day I mean. By bad day I mean when you receive a bad score on your test, although you study hard for it, okay. Or you got fired really disappointing score, đúng không? Okay, got a really disappointing score. Đó, rõ ràng vậy, chấm cái. In this situation, chocolate. Mời bạn Toàn. Trong trường hợp này, sô-cô-la. Sô-cô-la gì? Nói về cái loại sô-cô-la. In this situation, dark chocolate will boost my mood become better. Boost my mood thôi cần become better. Boost my mood là nó tự better rồi. Cái can boost my mood. Được chưa? Rồi, chấm ngay đó. Rồi, ok. Khoa học cho rằng Quỳnh Anh. You know research. Mớm cái chị you know cho nó tự nhiên. You know research. Your research said that. Said gì? Sao cũng được. Chocolate, like. Có cái chất gì trong chocolate? It release some kind of hình như là endorphin. Đừng có tìm ok. Hình như là có chắc. Nhưng mà mình không có chắc thì mình nói chỉ là it release some chemical substances in our nervous system. Vậy đi, ok. Endorphin lỡ khi cái đó là tiếng Việt không phải tiếng Anh là sao? Ok, it release some kind of chemical substances. Okay, like chemical reactions. Okay, so it set a change of chemical reactions in our brains. Nếu mà không biết cái chữ là in our neural system. Okay, in our nervous system. Okay, chẳng hạn nervous system. Đó là hệ gì nervous system là hệ gì My? Dạ, hệ thần kinh. Hệ thần kinh, đúng rồi. Ok, đó. Rồi coi như là Quỳnh Anh nó vừa nói cái đó xong rồi ha. Okay, so I believe some studies have shown that there's some certain
substances in chocolate which might cause a change of chemical reactions in our nervous system that help to release cái gì hả? Okay, I think dopamine. Okay, phải không? Phải dopamine không ta? Okay, right, which stimulate you and enhance your working abilities. Okay, working capacity, things like that. Rồi, tiếp tục. Thảo. Yeah. Chất hóa học trong não rồi đó. Yeah, and chocolate is also a symbol of love. And Valentine's Day, people give chocolate to the person who love. So it means when I have a chocolate, I have a love of someone who give me, or maybe at least the people who make chocolate. It makes me happier that I have someone love me. Ok, ông lạc đề nha. Con nhỏ này nó đang ăn sô cô la mà bây giờ thành biểu tượng tình yêu. Là cái này là lạc đề nha. Hồi nãy là nói không có stay off topic mà, đúng không? Nhỏ này nó là buồn buồn, nó ăn chocolate. Ông này ông nói là bây giờ chocolate là biểu tượng của tình yêu, lúc đó chúng chưa ngăn cản lại, đúng không? Tôi đợi cái gì khúc gì sau để cho có thể là nó có thể là liên kết lại, nhưng mà nó không tìm thấy được liên kết đâu hết, giờ thành người bán sô cô la tùm lum tà la luôn. Ok, giờ chúng ta chỉ cần có mà thầy gì nhưng mà giờ nó thành ra nó đi xa cô đâu quá rồi. Ok, chúng ta nói tới biểu tượng của tình yêu nên thành ra là mỗi lần whenever I have this kind of sweet things, I can appreciate the iconic story behind it. Thì ok, thì được, nó lại vì cái chỗ cô ta ăn nó, đúng không? Rồi không cho nhỏ ăn sô cô la nữa mà rồi đó. Next. 4. I love going for a walk on a cold sunny day. I love going for a walk on a cold sunny day. Không, phải một ngày nắng lạnh không ta? For a walk on a cold sunny day. Ngày nắng mà còn đòi lạnh nữa. Ok, mời Quỳnh Anh. Ngày nắng lạnh đó. The cold sunny day I mean is some day in the winter that had sun. That's sunny. Cái gì vậy? Mệt mỏi thiệt á. No, that's sunny. Dùng cái từ này nó vô đề đi, chứ không? Mình có quyền elaborate cái ý đằng trước, đúng không, bằng cách là redefine it, nhưng mà you have to give some extra information, chứ chúng ta không phải là cold sunny day tức là một ngày with unstoppable sunshine hay cái gì, một ngày nắng ngập, but the temperature have to be low. Cái gì quê chết vậy trời. Có thể mình nói là hả, well, I mean the days that I can enjoy the temperate weather, tức là thời tiết ôn đới, because you know in my country it is really hard to get below 20 degrees Celsius. So I believe if I had to define coldness in my country, as in my city, it is around 22 to 23 degrees Celsius. And especially in Saigon, I mean Ho Chi Minh City, it would be either sunny or rainy. So I love the combination of sunny days and a little bit of chilly. Đó, chẳng hạn như vậy. Thì đó là mình cho thêm thông tin, chứ mà một ngày có mặt trời, sun, nghe là mất mệt luôn rồi đó nha. Ok, mệt rồi đúng không? Mệt rồi mới cho những cái từ như là ngày có ông mặt trời, nghe mệt luôn thiệt á. Ok, đó, thầy vừa mới extend thay dùm cho bạn Quỳnh Anh đó ha. Ok, bây giờ nối qua một chút đi My Nguyễn. Thầy, mấy cái con định nói thầy nói hết rồi, giờ nói gì nữa giờ thầy? Rồi bây giờ con nói là đi với ai, hay là tôi thích đi một mình bởi không thích làm phiền hay gì đó đi, hoặc là đi trên những con phố vắng đầy lá vàng rơi, đúng không?
So I enjoy walking alone, wandering around the city in the cold, sunny day because I. Chết rồi. Trời ơi, hồi Bây giờ khúc đó hồi thầy rồi. Họ gắn because vô đúng không? Ok, họ gắn because vô Toàn. Next. Thích đi dạo vòng vòng quanh phố ngày trời lạnh một mình. Lính luôn. Một mình dạo vòng vòng quanh phố trời lạnh. Thế thầy rồi. Dạ, con chưa bao giờ trải nghiệm cảm giác đó từ đây con. Okay, the thing is when I walk hay là when I jog on my own. I have when I walk the thing is when I walk alone I have much more time to think about myself in the past, what I have achieved, and think about the future, what I need to aim for. Okay, so so often, more often than not, I usually make use of these times in order to reflect back on my past. And so I believe I can do some things better in the future, like you said. It's also good. Right, okay. Chúng ta chốt đơn cái bài tiếp theo các bạn ạ. 5. Spending time with my friends always makes me feel happy. Spending time with my friends always makes me happy. Hi. Cho con mở đầu luôn á, là con có toàn quyền set cái mood của cuộc chơi này. Spending time with my friends make me happy because spending time. Mình cụ thể hóa spending time đi. Okay. Specifically, tôi thích spend time với my friends làm những việc gì? Specifically, I usually spend time with my friends. I usually spend time with my friends to play some games, watch movies, right. or talking about some great topics. Okay. I don't know. All right. Okay. So let's sum up with playing multiplayer or online games. Right. Okay. Hà Phương, you next. Playing online games with friends. When you play games, you can reduce the stress, and especially when you play games with your friends, you can have some conversation right. with them during the games. Okay. And we can participate in one hobby that we both enjoy, or we all enjoy, right? Or we all enjoy. Okay. Bây giờ các bạn thấy nè, bây giờ, alright, I don't think that we have enough time in order to continue further. So what should I do here? Okay, đây là một cái note. Okay, bây giờ nếu mà cái note này là về camping, and I just want you to use this note to talk about 2 minutes. To talk about it for 2 minutes. Can you do it? Try it. Ok, thử đi nè. Mời, nói chung là bạn nào post tại đâu á thì mình sẽ continue tiếp ha. Nhưng mà đây là một cái note của một cái anh. Anh sẽ nói trong vòng 2 phút được nhờ cái note này, đúng không? Thì 1, 2, 3, 4 này nè, nó sẽ là những cái câu hỏi trên đây, đúng không? Vậy thì bây giờ
Chắc chúng ta sẽ không kịp giờ, nhưng mà thầy muốn các bạn attempt the answer as a homework. I mean, you can listen to his answer here. Oh, sorry, his answer here. Raphael. Okay. Raphael. But don't copy it. Okay, don't copy his answer. Try to use your own way. Okay, your own ways in order to answer this one. Okay, using his note. Có nghĩa là dùng cái cách của mình á. Các bạn muốn construct câu như thế nào cũng được, nhưng mà sử dụng cái note này để làm một cái bài nói 2 phút. Okay. So, eventually you have 3 speaking homework to submit me, right? 3 speaking exercises to submit me. One is to describe a research, đúng không? Một cái là miêu tả một cái research that you did before. Cái thứ hai là gì My? Thầy quên mất tiêu rồi. Không nó liên quan tới cái gì mà thầy nhớ rồi. aesthetic surgery đúng không? Aesthetic surgery. Your opinions on aesthetic surgery. Có nghĩa là should you take the plastic surgery in order to reduce lines, okay? Wrinkles, okay? Cái gì giáo viên nào thiệt ác độc, có gì đâu. Ok, cái thứ ba là thầy mới nhét thêm cái thứ ba này quá dễ nè, là các bạn có thể là dùng cái note này. Ok, the information that he has written here, conduct one speaking within 2 minutes, đúng không? Các bạn có thể, you can use this one as a reference, but don't copy it. Đừng có bắt chước cái cách anh này build lên nha. Mình hãy tự do sáng tạo một chút nha. Vậy chúng ta sẽ có 3 bài speaking cho các bạn tới 2 tuần lận mà, đúng không? 2 tuần. Ấy, hôm bữa là xài hết tuần rồi đúng không? Vậy còn có 1 tuần à. Vậy có ác quá không Quỳnh Anh? Thầy, nếu mà con xin thầy 2 tuần nữa được không thầy? Kiểu tuần sau, ngày mai á, cái tuần của ngày mai là không tính, tuần sau nữa là con kiểm tra giữa kỳ hỏi mà 11 môn lận, làm khùng luôn. Bây giờ ngày mấy là mấy bạn phổ thông năng khiếu kiểm tra giữa kỳ. Quỳnh Anh im nha, thầy không hỏi con, thầy hỏi những cái bạn chân thật hơn nha. Trời, thầy không tin. Những bạn chân thật hơn. Ok Hải, ngày bao nhiêu bắt đầu làm kiểm tra giữa kỳ? Thầy hỏi bạn khác đi, con không có quan tâm cái này. Hãy cho không có kiểm tra giữa kỳ là không có kiểm tra giữa kỳ là kêu Quỳnh Anh. Có nha thầy, kệ nó thầy. Có thầy mà con không biết thầy. Tại sao bạn không biết lịch là sao Quỳnh Anh? Thầy thấy thầy tin con hợp lý hơn không thầy? Có nghĩa là tụi nó không, là Hải nó không quan tâm, nhưng mà nè thầy hỏi Thảo đi. Rồi nha, thầy hỏi Thảo Phương kìa. Con im nha. Thảo, ngày mấy thi giữa kỳ? Dạ sắp lại thầy. Sắp 15. Để con gửi lịch cho thầy, cho thầy tin. Sao thầy không hỏi Hà Phương thầy? Rồi bây giờ Hà Phương trả lời được câu hỏi này không? Ngày 15 thầy. 15 là bắt đầu thi. Thiệt không? Con gửi lịch. Nè, tôi bấm lịch lên nè nha, tôi bấm lịch lên ngày 14 tháng 11 đúng không? Tháng 11 ngày 15 rồi ngày thứ 2 chính xác. Hợp lý. Ok, tưởng hồi nãy mở ngày 15 ra ngày thứ 6 thứ 7 gì là chết Quỳnh Anh nha. Ok. Rồi vậy giờ sao? Bây giờ tức là ngày 15 thi tới ngày nhiêu hết thi? Thầy coi Zalo đi, con gửi thầy cái lịch luôn rồi đó. Gửi cái lịch luôn. Con nhìn nó dày đặc luôn đó thầy. Có nghĩa là tới ngày 20 là hết nè. Rồi ok, rồi ngày 20 là hết là tôi là để coi ngày 20 á thì rồi ok, tôi rất là vị tha nha, tức là ngày chủ nhật 28 tôi mới tính tới cái bài này, được chưa? Con yêu thầy. Rồi ok, so that's it for today. Now I have to face the music. Goodbye class. Copy xuống những cái note, okay, and I have to stop the record here.
Ủa nãy giờ cái record đã mất tiêu rồi. À đây hên quá, nó còn đây.